Chiếc lệnh bài mua về với giá 500 dính vào tay tôi, biến thành một luồng sáng xanh bắn thẳng vào giữa lông mày. Sẽ được truyền thừa thần nông vô thượng, từ đó bước lên con đường tu luyện bằng cách trồng trọt. Nguyên nhân là do một sinh viên tốt nghiệp trường từ vùng núi sâu gia nhập một công ty game. Trong vài năm, anh ta liên tục được thăng chức và hiện tại đã đảm nhiệm chức vụ tổng giám đốc. Lương 50 triệu, mua nhà mua xe ở thủ đô. Chỉ thiếu một cô nàng Bạch Phú Mỹ là có thể lên đến đỉnh cao của cuộc đời. Mỗi ngày một cổ táo, không ai đẹp trai hơn tôi. Trần Nhất ở nhà bật tivi rồi cầm dao gọt táo. Nhưng tâm trạng khá tốt. Kết quả là bị sốc bởi bộ phim cầu huyết trên tivi. Sau đó vui quá hóa buồn gọt trúng tay. Khi Trần Nhất mở ngăn kéo tìm băng cá nhân, lại đột nhiên phát hiện một vật trông giống như lệnh bài. Đây là thứ anh ta mua khi đi dạo ở chợ phát giá 500. Trần Nhất đã quên nó trong ngăn kéo. Chiếc thẻ trong tay đột nhiên phát ra một luồng ánh sáng xanh, khiến Trần Nhất giật mình, cánh tay cầm thẻ cũng buông lỏng. Nhưng chiếc thẻ không hề rơi xuống, mà ngay lập tức hóa thành một luồng ánh sáng xanh bắn vào giữa lông mày của anh ta. Trần Nhất chỉ dám ngẩng đầu lên một chút, sau đó ngất xỉu. Không biết bao lâu, Trần Nhất cảm thấy đói bụng và từ từ tỉnh lại. Xoa xoa đầu, đột nhiên nhớ ra, chiếc thẻ đồng xanh đó đã dính máu của mình, hóa thành một luồng ánh sáng trong xanh bắn vào giữa lông mày mình. Ngón tay bị dao gọt hoa của cửa lại hoàn toàn lành lặn như ban đầu, thật huyền diệu. Sau đó phát hiện trong đầu có thêm một số thứ. Đây thực sự là lệnh bài quyết của nhà nông thượng cổ, lệnh bài chuyển thừa nông gia. Bên trong thậm chí còn có chế tố nội sử thời nhà Tần, đại nông lệnh thời nhà Hán truyền thừa của đại tứ nông. Điều này thật không thể tin được. Quá phi khoa học. Viêm đế hội viên căn bản kinh 24 tích khí lệ, lãnh thổ tạo hóa thuật, vạn vật sinh trưởng thuật, có công pháp tu luyện, còn có thể thao túng địa mạch chi khí đến vùng đất cằn cỗi thành lãnh thổ bằng thần thông. Có thể bồi dưỡng lương thực, thậm chí còn có thể hô phong hoàn vũ kiểm soát 4 mùa. Đây là nhà nông. Cái gì mà chế tố nội sử đại nông, đại tứ nông chuẩn yêu ngầu vậy? Đây là thần tiên à? Trần Nhất kích động rồi sau đó im lặng. Trong thành phố không thể tu luyện, trông trọt mới có thể mạnh lên. Đây là cái thiết lập trò má gì vậy? Đùa nhau à? Cuộc sống hiện tại như anh mong muốn, anh ta cũng đã quen với cuộc sống thành thị, nhưng ai mà từ chối được tu tiên chứ? Trằn trọc cả đêm, khó mà vào giấc. Cuối cùng cũng hạ quyết tâm về quê trồng trọt. Đến công ty, Trần Nhất liền viết một đơn xin từ chức gửi lên tổng công ty. Lý do từ chức rất qua loa, thế giới rộng lớn như vậy, tôi muốn đi xem. Trần Nhất lại trải qua vài chặng đường gian nan trở về quê nhà. Mẹ Trần Nhất, con cái nhà này về mà không nói một tiếng cho bố và ông nội à? Bố con đang sàn dụng mạng, ông nội con đến nhà Tam gia rồi. Mấy hôm trước Tam gia bị trẹo lưng. Ông nội anh ta là một thầy thuốc, dân các thôn xung quanh nếu có bệnh tật gì thường không đến bệnh viện, mà là tìm đến ông nội. Anh ta đặc biệt giỏi với các bệnh té ngã bong gân. Trần Nhất, ông nội, lưng của Tam gia thế nào rồi ạ? Đỡ hơn rồi. Ông ấy cũng không nghĩ xem mình bao nhiêu tuổi rồi. Mẹ ạ, con hơi đói rồi. Mẹ đi nấu cơm cho con đây. Trần Nhất về rồi, lúc này Hứa Giang Minh cũng về. Cùng anh ta trở về còn có một con chó vàng lớn. Chó ta thường thấy ở nông thôn, tên khoa học là chó đồng quê Trung Quốc. Con chó vàng lớn đó cũng vẫy đuôi chạy tới nhảy lên, để lại 2 dấu chân trên quần áo. Đi đi, lần này về ở mấy ngày? Lần này về không đi nữa. Không đi nữa về làm gì? Trồng trọt, con vất vả lắm mới thoát ra khỏi núi đó. Con trở về bao nhiêu năm cố gắng, chẳng phải đổ sông đổ biển sao? Ở trong núi cũng có thể phát tài làm giàu. Con muốn thử xem có thể mang lại thay đổi cho ngôi làng này không? Làm sao mà phát tài được? Làm sao mà làm giàu được? Nếu thay đổi được thì đã thay đổi từ lâu rồi. Trồng trọt mà phát tài được á? Ngày xưa, sao đến tiền học đại học của con cũng không gom đủ? Người khác không được, con trai của ba chưa chắc đã không được. Thử xem, biết đâu lại thành công thì sao? Nếu không thành con lại về Yến Kinh. Nhà ở Yến Kinh con vẫn chưa bán mà. Con đã muốn thì cứ để nó thử xem sao. Trở về cũng không có gì không tốt. Sau này bố mẹ đến Yến Kinh em là cũng không quen đâu. Trước đây, Trần Nhất không phải 1-2 lần muốn đón họ đến Yến Kinh. Tiếc là đều bị họ từ chối. Sau bữa cơm Trần Nhất cầm cuốc đi xới đất. Anh vừa mới bắt đầu xới đất, Viêm đế hỗn nguyên căn bản kinh liền tự vận chuyển. Anh cảm thấy trong cơ thể mình sản sinh ra một luồng khí, chắc là hỗn nguyên khí. Mà hỗn nguyên khí này là căn bản để thi triển các loại thần thông chi thuật. Xới đất là có thể tu luyện sao? Nếu dùng máy móc thì sao? Anh cảm nhận được Viêm đế hỗn nguyên căn bản kinh vận chuyển không liên quan đến việc anh cuốc bao nhiêu, mà liên quan đến diện tích đất anh xới. Khi xới đất trong đất tản ra một luồng khí tức. Viêm đế hỗn nguyên căn bản kinh vận chuyển hóa luồng khí tức đó thành hỗn nguyên khí, tầm bổ cơ thể anh. Ngày hôm sau vào thành, máy xới đất mini có rất nhiều loại chạy điện, loại chạy xăng đều có. Trần Nhất chọn một chiếc, vừa dùng được cho ruộng vừa dùng được cho đất, còn có thể thay đổi độ sâu. Không tệ cậu nhóc. Tôi chỉ kiếm được của cậu mấy chục thôi đấy. Thôn đào viên của các cậu xa quá, tiền vận chuyển còn không đủ, hơn nữa đường xá lại tệ như vậy. Xe mà gặp chút vấn đề gì nữa thì chẳng phải lỗ to sao? Vậy thôi vậy. Trần Nhất thở dài. Tiền vận chuyển không đủ, chắc chắn là nói quá. Nhưng xe gầm thấp thì thật sự không vào được. Vậy cậu còn muốn mua không? Nhưng để tôi đi tìm xe trước đã. Không thì tôi đẩy về đấy. Trần Nhất nghĩ ngợi, rồi làm một lần cho xong, trực tiếp chạy ra chợ xe cũ lượn một vòng. Cuối cùng Trần Nhất bỏ ra chưa đến 2 vạn, mua một chiếc xe thần cũ. Cậu thuê xe hay mua xe đấy? Nghĩ sau này dùng xe cũng nhiều, nên ra chợ xe cũ tìm một chiếc. Tôi còn tưởng cậu mua cho người nhà chứ. Nhưng cậu không giống người ở lại quê trồng trọt đâu. Vậy sao, vừa mới về,
Sau này từ từ sẽ giống thôi. Với sự giúp đỡ của ông chủ, đưa máy xới đất mini lên xe tải nhỏ. Cậu mua máy cày ruộng đấy hả? Cậu mua cái này làm gì? Đất nương hay ruộng đều phải xới đất cả. Cũng tốn không bao nhiêu tiền. Bây giờ những loại máy móc nông nghiệp nhỏ này không nói là phổ biến, nhưng thật sự rất nhiều. Vậy giá cả đương nhiên không lên được. Trần Nhất loại này chưa đến 1.000, có loại rẻ hơn, cũng có loại đắt hơn. Loại rẻ thì không được thực dụng cho lắm, loại đắt thì lại không cần thiết. Nếu dùng máy móc dưới đất mà việc tu luyện không có tác dụng thì vẫn phải dùng cuốc thôi. Anh ta trở về đâu phải thật sự vì trồng trọt. Đi đi, Trần Nhất lắp ráp máy cày đất. Đại Hoàng lại đến thân mật bị Trần Nhất đuổi đi. Thử xem, sau khi Trần Nhất lắp ráp xong liền mang ra đồng, không phải thử máy móc thế nào, mà là thử xem có thể mượn việc này để tu luyện không. Dựa vào cuốc để đào, một ngày xới được bao nhiêu diện tích. Cẩn thận đấy nhé. Yên tâm, kéo máy nổ. Nhà phanh nắm chặt hai tay lái. Máy cày đất tự động tiến lên. Được rồi, Viêm Đế Hỗn Nguyên căn bản kinh vận chuyển rồi. Thật không ngờ lại có thể như vậy, cùng một diện tích. Trần Nhất phát hiện hỗn nguyên khí chuyển hóa còn loãng hơn so với dùng cuốc. Trần Nhất trầm ngâm suy nghĩ, có lẽ liên quan đến độ sâu cày và độ tơi của đất. Bất kể nguyên nhân là gì, đối với Trần Nhất mà nói, đó là một điều bất ngờ. Buổi chiều Trần Nhất tiếp tục cày ruộng. Việc cày bừa này kéo dài 2 ngày, Trần Nhất cảm thấy tinh thần vô cùng phấn chấn. Cao thủ cày ruộng danh xứng với thực. Ông 30 muốn mời cậu mang con gà cày đi cày ruộng cho nhà ông ấy. Hỏi bao nhiêu tiền? Cứ để họ tùy tâm đi. Trần Nhất vốn không định lấy tiền, nhưng nghĩ lại thì vẫn nên lấy. Nếu không lấy tiền, sau này họ có lẽ sẽ cho đó là điều đương nhiên. Mà nếu cậu không cày ruộng cho nhà họ nữa, họ sẽ oán hận cậu. Nhân tính là vậy. Trần Nhất không muốn thử thách bản chất của nhân tính. Cũng tốt, ruộng của ông 30 vẫn chưa cày xong. Trần Nhất đã từ bỏ việc ngưng tụ đan điền, chính thức bước vào tu luyện một vài thần thông thuật pháp. Có thể tu luyện rồi. Trước đây ngưng khí nhưng chưa khai phá đan điền, không thể vận dụng. Đương nhiên không thể tu luyện các loại thần thông chi thuật. Ruộng cũng đã cày xong rồi. Con có ý tưởng gì chưa? Con muốn thầu khu rừng đào ở sau núi. Ngoài ra con định trồng thêm ớt và các loại rau khác. Thầu rừng đào sau núi, trồng ớt sao? Hứa Giang Minh và Lý Tú Vinh đều có chút ngạc nhiên. Hứa Thành Dương lại im lặng. Nếu con muốn trồng đào hoặc các loại cây ăn của khác, có thể thầu các khu đất trên núi khác. Trong thôn có không ít ngọn núi. Con dám thầu khu rừng đào sau núi? Đương nhiên là có nắm chắc, có sẵn rồi. Con việc gì phải từ từ gây dựng, đợi cây mới ra hoa kết trái. Con không biết đến năm nào tháng nào, như những cây đào già đó. Yên tâm, con có bạn là chuyên gia trong lĩnh vực này. Con đã hỏi rồi, những cây đào già đó có thể chăm sóc được. Lát nữa con sẽ đi hỏi thư ký Thành Minh. Hứa Thành Minh là thôn trưởng của thôn Đào Viên, là của ông nội Trần Nhất, nhưng nhỏ hơn ông nội Trần Nhất là Hứa Thành Dương khá nhiều. Hiện giờ hơn 60 tuổi. Bạn bè đương nhiên chỉ là cái cớ. Sở dĩ Trần Nhất nảy ra ý định này vẫn là muốn thử lâm ngữ thuật. Sau bữa con Trần Nhất đến khu rừng đào, bắt đầu luyện tập lâm ngữ thuật, hai tay bắt đầu kết ấn. Trên bầu trời từ từ tích tụ một đám mây đen, từ từ bắt đầu mưa. Hơn 10 cây đào được mưa tới không chỉ hoa nở rộ, mà còn bừng lên sức sống mãnh liệt. Lâm ngữ thuật hiện tại của Trần Nhất chỉ có thể bao phủ hơn 10 cây đào, hơn nữa chỉ được vài lần. Mỗi nguyên khí trong đan điền đã tiêu hao hết. Đối với sự tiêu hao này anh không hề lo lắng, vì anh phát hiện ngoài cày ruộng, những công việc nhà nông khác như nhổ cỏ, tưới nước, gieo hạt, vân vân đều có thể khiến Viêm Đế Hỗn Nguyên căn bản kinh vận chuyển, ngưng tụ hỗn nguyên khí. Huống hồ anh không chỉ có thể thi triển lâm vũ thuật tới những cây đào đó, mà còn có thể dần dần dẫn động địa mạch chi khí, biến mảnh đất rừng đào đó thành lãnh thổ. Hiện tại là một khởi đầu rất tốt. Về phần rau, Trần Nhất nghĩ dùng rau được lâm vũ tưới, chắc chắn không tệ đâu nhỉ. Khu rừng đào sau núi đó bỏ hoang rồi. Sao tự nhiên con lại nghĩ đến việc thầu sau núi vậy? Không phải con, là thằng nhóc Trần Nhất nhà ta. Nó muốn thầu sau núi. Nó không về Yến Kinh à? Tạm thời không về, nó nói muốn thử xem có thể mang lại thay đổi cho thôn quê này không. Khuyên cũng không được. Thành Minh nói, chúng ta nói chuyện về việc thầu sau núi đi. Không vấn đề gì, tôi sẽ ra ưu đãi nhất cho Trần Nhất. Chỉ là những cây đào đó đều đã già cỗi. Đào cũng không kết của mấy. Kết rồi thì lại chua lại chát không ăn được. Trong thôn còn có không ít ngọn núi. Có muốn cân nhắc không? Không cần đâu, nó nói những cây đào già đó có thể trồng lại được. Trồng lại? Thật vậy thì tốt quá. Các anh muốn thầu bao lâu? Hợp đồng thầu sẽ sớm được duyệt thôi. Hợp đồng do đích thân trưởng thôn cũ đưa cho Trần Nhất. Thời hạn thầu là 5 năm, với chi phí đô la Mỹ 1.500 mỗi năm, tính ra 10 mấy tệ một mẫu. Rừng đào sau núi chỉ có mấy chục mẫu, nhưng đất hoang còn nhiều hơn. Tất cả là do thầu chung. Những đất hoang đó để sau này tính. Sẽ không lỗ vốn chứ? Nếu chỉ là núi hoang thôi thì không cần nhiều đến thế. Chủ yếu là khu rừng đào đó dù không còn tác dụng gì, chắc là không lỗ đâu. Tôi vẫn chấp nhận được mức giá này. Chỉ cần đừng đợi đến khi tôi bán đào lấy tiền rồi lại giở trò gì, tôi sẽ mai dám. Cậu kiếm được tiền thì đó là bản lĩnh của cậu. Con đang làm gì đấy? Lý Tú Vinh nhìn Hứa Nguyệt, không biết lấy thùng xốp từ đâu, rồi đựng đất chuyển vào nhà. Mua ít hạt giống nhân sâm, xem có trồng được trong thùng đất đó không. Nhưng đó là kiệt tác của anh ấy mấy ngày nay, bên trong chứa linh lực,
Nói là lãnh thổ cũng không có gì không thích hợp, thêm vào đó là tưới nước mưa, vì trồng ra nhân sâm là điều tất yếu. Vấn đề chỉ là chất lượng nhân sâm trồng ra không chắc chắn, nhân sâm thôn của họ lạc hậu, nhưng không phải là cách ly với thế giới. Đương nhiên cũng nghe nói nhân sâm có thể trồng, giá trị không bằng nhân sâm hoang dã. Đạt Hoa Trần Nhất vừa mới gieo hạt nhân sâm xuống, ước tính còn chưa nảy mầm kết quả bị chó phá hoại. Anh ta có chút cạn lời, đây là bùn mà, mày đúng là con chó ngốc. Trần Nhất túm cổ Đại Hoàng rồi ném nó ra khỏi phòng. Chó khi nào thì ăn bùn, đời đã lãnh thổ cũng ăn. Vậy còn nước mưa thì sao? Rồi đi lấy một cái bát. Một đám mây đen nhỏ hình thành trên đỉnh đầu. Vào buổi tối từng giọt mưa rơi xuống, tích được nửa bát nước, đám mây đen nhỏ đó tan đi. Trần Nhất bưng bát lên, người vẫn có một mùi thơm thoang thoảng, chỉ là không còn mùi đất nữa. Trần Nhất bưng nước lên uống một ngụm, mắt càng sáng hơn. Phải cho mày thôi. Trần Nhất bước ra khỏi phòng, đến trước bàn ăn của Đại Hoàng đổ nước vào. Đại Hoàng lập tức lao vào. Lúc này trong bát đã sạch trơn, không phải do anh ta rửa sạch, mà là Đại Hoàng tự liếm sạch. Trần Nhất trầm ngâm, nhìn vào bể nước uống nước mưa rất tốt cho sức khỏe. Vậy tại sao lại phải keo kiệt với người nhà chứ? Ủa, sao hôm nay cơm canh lại thấy ngon hơn nhỉ? Sao tay nghề nấu ăn của mẹ lại tiến bộ vượt bậc thế? Ăn đi con, thật ra mẹ cũng thấy lạ. Tay nghề nấu ăn của mình giỏi đến vậy sao? Tay nghề của mẹ vốn dĩ đã rất tốt rồi. Vẫn là con trai biết nói chuyện. Đúng rồi, chiều nay con đi dạo trong núi. Đi núi làm gì? Bây giờ ít người vào núi lắm, rảnh rỗi thì vào núi dạo chơi. Vậy con tự mình cẩn thận một chút. Đừng đi sâu quá. Trước đây Trần Nhất đã theo họ vào núi không ít lần. Đối với núi lớn cũng rất quen thuộc. Sẽ không đâu. Sau bữa cơm Trần Nhất đeo một cái gùi, cầm một con dao đi rừng rồi vào núi. Anh ta đã lâu không vào núi có chút kích động. Đại Hoàng mặt dày mày dạn, đi theo Trần Nhất cũng không dám. Trước đây nó là chó săn, chỉ là bây giờ đã già rồi. Trần Nhất cậu định vào núi tìm nấm à? Đúng vậy, bác Đại Sơn thu hoạch khá đấy nhỉ. Lần này bác ấy thu hoạch rất khá, đặc biệt là mấy con thỏ rừng đó. Trần Nhất vào núi tìm nấm mà tiện thế thôi. Anh ta muốn tìm một vài cây trà dại lâu năm. Trần Nhất Ngọc bố trí điện tắc, viên đại trận ở phía sau núi. Cần 24 cây cổ thụ trăm năm làm trận nhãn. Cần 24 cây cổ thụ trăm năm làm trận nhãn. Đương nhiên cây có tuổi đời thấp hơn một chút cũng không phải là không được, nhưng tỷ lệ thành công và hiệu quả chắc chắn sẽ giảm đi rất nhiều. Tiếc là Trần Nhất vừa vào núi không lâu đã gặp một cây trà dại. Chỉ tiếc là chưa đến 100 năm. Tiếp tục đi sâu vào trong núi, tiện tay nhặt được không ít nấm. Lần này không uổng công đi. Trần Nhất nhìn cây trà cao nửa người, trước mặt lộ ra nụ cười. Cây trà này không cao nhưng rất tươi tốt. Trần Nhất không mang cuốc, nhưng điều đó không làm khó được anh. Thật làm tới đất. Anh ta vươn tay chạm nhẹ đất tôi ra, tiện tay nhổ cây trà dại lên. Lại đào thêm 2 cây trà dại nữa, thấy trời đã tối, liền quay về. Đại Hoàng về rồi. Trần Nhất gọi một tiếng Đại Hoàng rồi đi xuống núi. 3 cây trà được trồng trên các điểm nút của đại trận. Trần Nhất vác nửa bao nấm về. Nhiều đấy, trong núi thế nào? Ngoài cỏ dại mọc tùm hình như không có gì khác. Trước đây nhiều đường núi không đi được nữa, thỏ rừng có vẻ nhiều hơn trước. Chỉ có Đại Sơn Thụ Nhĩ lên núi bắt thỏ rừng, nên tự nhiên nhiều hơn. Bây giờ lợi nhuận từ việc lên núi thấp hơn, không bằng đi công trường khuân vác. Ai còn mạo hiểm vào núi nữa? Đúng rồi ông. Ông có biết ở đâu có cây trà dại 100 năm không? Hôm nay cháu lên núi tìm được 3 cây. Lẽ ra trong núi phải có nhiều cây trà dại 100 năm. Cháu đào cây trà dại về làm gì? Mùi vị của nó chẳng ra gì cả. Người trong làng ít ai uống. Thử nuôi trồng xem có thay đổi được hương vị không? Trên núi có nhiều cây trà dại, nhưng cây 100 năm thì khó tìm lắm. Cháu tìm được 3 cây thế là tốt lắm rồi. Trà được làm từ lá tươi hái từ cây trà 100 năm. So với cây trà được trồng nhân tạo, có tuổi đời nhỏ hơn thì có sự khác biệt rất lớn. Khó tìm vậy sao? Trần Nhất ngượng ngùng cười. Cháu cần nhiều à? Cháu có thể đến Thanh Long Đàm xem sao? Nuôi trồng thì càng nhiều càng tốt. Ông cháu mình đến Thanh Long Đàm xem thử, nếu không tìm thấy thì thôi. Ngày hôm sau, Trần Nhất ăn sáng xong liền vác bối lỗ vào núi. Trên đường gặp không ít cây trà dại, nhưng phần lớn chưa đến 100 năm. Trần Nhất còn chưa đến Thanh Long Đàm, đã thấy một cây trà 100 năm. Cây này khác giống với 3 cây hôm qua, tương đối mà nói thì cao hơn một chút. Trần Nhất nhổ nó lên chỉ có thể vác trên vai. Về luôn như vậy hiển nhiên là không thể. Sau khi Trần Nhất khai phá đan điền, đã hoàn toàn nhập môn Viêm Đế Hỗn Nguyên Căn Bản Kinh, bất kể là sức mạnh, tốc độ hay thể lực đều đã có sự thay đổi về chất. Chỉ là một cây trà, vác nó không nói chạy mấy trăm km, mấy chục km cũng hoàn toàn không cảm thấy mệt. Đang phát trực tiếp à? Trần Nhất chuẩn bị quay người rời đi. Tiếp tục tìm cây trà cổ của mình thì bị một người gọi lại. Anh bạn đẹp trai là người ở thôn núi gần đây mê mơ, vậy anh rất quen thuộc với khu vực này rồi. Tạm được ngoài Thanh Long Đàm ra, có nơi nào đáng đi không? Đi về phía tây có một thung lũng, trong đó có cây sa la. Còn có rất nhiều hoa dại các bạn có thể sẽ thích. Vậy à, ở đây có cá không? Có và có cá lớn. Các bạn tốt nhất nên cẩn thận, đừng để bị kéo xuống nước. Các anh nói gì với thằng nhà quê đó thấy vui vẻ thế? Hỏi xem gần đây còn có chỗ nào đáng đi không?
Đại vương, trong đầm của anh có cá lớn, loại có thể kéo người xuống nước ấy, thật hạ hai người đủ rồi đấy. Ra ngoài cũng mang đồ nghề còn mang cả đồ câu cá. Hai người có phải đàn ông không? Vậy cô biết cái gì chứ? Đi loanh quanh, gần đó một phòng thật sự, để Trần Nhất tìm thêm được mấy cây trà nước. Lại nhổ 2 cây cầm trên tay. Trần Nhất chuẩn bị về trước. Không thể lấy hết một lần. Có thể vẫn còn xung quanh đây. Đừng nói là con đủ 24 gan chưa chắc là không thể. Ngụy Hướng lão hướng lại đây một chút. Khi Trần Nhất lần nữa đi ngang qua Thanh Long Đàm, một cô gái đẹp gọi anh ta lại. Có việc bảo anh đến thì anh đến đi. Cô gái đẹp có chút mất kiên nhẫn, trong giọng nói còn xen lẫn sự chán ghét. Trần Nhất lời để ý đến cô ta, đi thẳng. Người gì mà cứ tưởng mình hơn người vậy? Đừng tưởng là không ai ra, cô muốn gọi tôi là đồ nhà quê. Ê anh Vu. Anh Vu, cái thằng nhà quê đó bắt nạt em. Đủ rồi, cái gì mà nhà quê? Cô coi thường ai vậy? Sao hả? Cô sỉ nhục người ta, còn mong người ta chạy theo nịnh bợ cô chắc. Cái thứ gì, tự chơi đi. Đừng làm phiền bọn tôi câu cá. Cô gái đẹp ngẩn người. Trần Nhất lại cười. Trong mắt dân câu cá thì không có gái đẹp. Anh như các anh vẫn câu à? Lâu như vậy rồi mà không câu được con cá nào. Trong đầm chắc chắn không có cá. Chắc chắn thằng cha kia lừa anh rồi. Với kỹ thuật câu cá của các anh thì sao có thể lâu như vậy mà không câu được con nào. Câu thêm đi đây. Là câu tự nhiên chứ không phải câu dịch vụ. Huống chi câu tự nhiên ở sông còn có lúc trắng tay. Huống chi là cái đầm nước trên núi. Sau này Trần Nhất quay về một chuyến, sau đó lại vào núi chuẩn bị mang mấy cây trà phát hiện được về. Lần này không còn là Trần Nhất một mình nữa. Khi quay về, Đại Hoàng phát hiện ra anh, sau đó lại mặt dày đi theo. Dạo này con chó này cứ bám lấy anh ta. Huynh đệ, có chuyện gì vậy? Đồ nhát gan chó đâu có cắn anh sợ gì chứ? Tôi chỉ muốn hỏi, trong núi này có đặc sản gì không? Đặc sản gì chứ? Lợn rừng cũng thành động vật được bảo vệ. Còn đặc sản gì nữa? Trong các anh cũng đâu giống dân đi săn. Đương nhiên nếu các anh nói về rau dại, quả dại thì trong núi có không ít. Hình như bây giờ có thể săn lợn rừng rồi. Chỉ cần không dùng thuốc nổ, thuốc độc và các công cụ bất hợp pháp khác là không sao. Nhưng mà với thân hình nhỏ bé này của tôi thì cũng không dám đụng vào cái thứ đó đâu. Không còn gì khác à? Thỏ rừng thì trong núi có không ít, nếu các anh muốn săn thì chú ý an toàn. Trần Nhất nhanh chóng đào thêm 4 cây trà dại nữa, tính cả những cây trước đó thì tổng cộng là 10 cây. Chưa đến một nửa, nhưng Trần Nhất càng thêm tự tin sẽ gom đủ 24 cây. Về trước đã, cái Thanh Long Đàm này đúng là một vùng đất báu. Anh đẹp trai, qua đây nói chuyện chút được không? Có việc. Trần Nhất xách cây trà đi qua. Anh ta có ấn tượng khá tốt về gã béo này. Đây là cây trà dại à? Chơi cùng đi. Tôi thì thôi, xem ra anh biết câu cá nhỉ. Yên tâm đi, bọn tôi có thừa cần câu. Chủ yếu là bọn tôi chưa câu ở cái đầm này. Bao giờ cần anh một người có kinh nghiệm chỉ cho. Thật sự nghi ngờ, trong đầm không có cá à? Được thôi. Vậy thì chơi trước đây. Trần Nhất cũng thích câu cá. Chỉ là sau này lên đến kinh thì ít có cơ hội hơn. Anh đẹp trai hào phóng, cái gã này tâm không đủ kiên định, vài ba câu đã bị người ta phá vỡ. Nếu không đánh tan cái ý định đó của anh ta, cứ chừng anh ta cũng không còn hứng thú câu tiếp nữa. Tôi đi ông bạn, anh định câu cá lớn à? Gã béo nhìn cần câu và bộ dây câu mà Trần Nhất cho, không khỏi có chút ngạc nhiên. Bọn họ cá nhỏ còn chưa câu được con nào. Anh bạn, đây là về quê thăm người thân à? Nói sao nhỉ, trông anh không giống người quanh năm ở quê. Không về thăm người thân thì là gì? Phát triển ở đâu vậy? Trước đây ở Yến Kinh nhưng bây giờ về rồi. Chắc là sẽ không đi đâu trong thời gian ngắn. Không trụ được nữa. À, trụ được thì ai về quê trồng trọt chứ anh? Cô gái đẹp kia còn muốn chế giễu vài câu, nhưng bị Thẩm Ngọc liếc cho một cái lập tức im miệng. Trần Nhất không để ý đến cô gái đẹp đó. Đến rồi, Trần Nhất, Dương Minh Trùng. Vãi cả nồi. Mẹ kiếp, anh ơi đừng cố quá. Số 6 anh định kéo nó lên bằng sức à? Cần câu của tôi chất lượng tốt đấy, nhưng cũng không chịu nổi anh cố quá như vậy đâu. Anh có biết câu cá không đấy? Thẩm Du nhìn Trần Nhất dây cá thì lập tức thấy may mắn, nhưng sau khi nói ra lại thấy kỳ lạ. Anh có biết dây cá không đấy? Nói vậy thì lập tức thấy không kỳ quái nữa. Không biết à, hay là anh để tôi làm đi. Thẩm Du nghe xong vô cùng kinh ngạc. Dân câu cá nào mà bắt được cá lớn lại cho người khác? Dây cá lớn thế này mà cho người khác dê. Dân câu cá thà đưa vợ cho người khác ngủ, chứ không chịu đưa cá lớn cho người khác. Anh có hiểu niềm vui câu cá không? Anh có phải dân câu cá không đấy? Để tôi tránh ra. Đây là cần câu của tôi. Ai anh, một anh ông tên béo cầm cần câu. Bắt đầu dê cá, trong miệng lại phát ra những tiếng kêu khiến người ta liên tưởng lung tung. Vẻ hưng phấn đó của thực đã vượt qua cả bầu trời. Chắc chắn 100 cân. Đại vương nhìn con cá nổi lên mặt nước, rồi lại lao đầu xuống nước, tạo nên bọt nước lớn, khẳng định nói. Dư cho tôi thử với. Dư mẹ kiếp, anh có biết dây cá không đấy? Dây số 12 còn đứt được, đau đến mức protein cũng không giảm được. Trần Nhát đột nhiên nói một câu. Ồ anh bạn, cái này xin lỗi nha. Xin lỗi thì không cần đâu, tôi cũng không phải dân câu cá chuyên nghiệp, nếu không thì đã không cho anh dây cá rồi. Đồ vô dụng. Đại vương chửi một câu, rồi lập tức thu cần. Không câu nữa, đổi dây câu. Đúng. Dây 12 dấu cộng 10 còn đứt rồi, thì dây 3 dấu cộng 2 của họ chẳng phải đứt ngay à? Trong đầm có cá, vậy tôi về trước đây. Đừng mà anh ơi ông ơi. Câu thêm tí nữa đi, chúng tôi còn muốn xem anh, người mới được hưởng lộc, thấy hiện tại bắt cá lớn nữa, mà lộc người mới. Sao lại không phải do kỹ thuật câu cá của tôi tốt, tiền ngư trực tiếp trợn mắt.
Với cái kỹ thuật câu cá sáo của anh, nhìn là biết không có kinh nghiệm rồi. Muốn nói gì đến kỹ thuật câu cá, anh chỉ là may mắn thôi. Cái này giống như chơi mặt trượt vậy, có lọc cho người mới. Thật sự là may mắn chứ không phải kỹ thuật tốt. Lại càng không phải. Sau vừa thả đã có cá cắn câu ngay, Trần Nhất đã thêm một chút linh vũ thủy vào mồi câu. Hiệu quả tốt hơn anh ta tưởng. Đến đây thể hiện kỹ thuật câu cá của anh đi. Trần Nhất không phải dân câu cá chuyên nghiệp nhưng vẫn thích câu cá. Cảm giác bắt được cá lớn vừa rồi rất tuyệt, đáng để hồi tưởng lại. Câu không? Câu chứ? Thay dây câu rồi tiếp tục câu. Trần Nhất không lập tức dùng linh vũ thủy, nếu không thì kỳ quái quá. 20 phút sau, Trần Nhất lặng lẽ thêm một chút linh vũ thủy vào mồi. 2 lần sau thì trúng đậm. Vãi cả nồi. Lại trúng cảm giác còn lớn hơn con trước nữa. Lần này Trần Nhất không đối đầu trực tiếp với cá lớn à. Vừa nãy xem Thẩm Du dây cá học ngay bán luôn. Cái này có thể cho tôi thử một chút được không? Trần Nhất ngẩn người nhưng vẫn gật đầu. Anh ta thực sự rất thích cái thú vui dây cá này. Được rồi, mọi người cứ từ từ mà dê. Tôi về nhà ăn cơm đây. Lần này không ai cản anh ta nữa. Ánh mắt của mọi người đều đổ dồn vào con cá lớn ẩn hiện trong đầm. Ăn cơm xong, anh ta đeo gùi lên dắt theo Đại Hoàng lại vào núi. Anh ta cảm thấy phía Thanh Long Đàm còn có cây trà cổ. Lần này anh ta đổi một con đường khác để vào núi. Và thực sự đã mang đến cho anh ta một bất ngờ, không gặp được nấm nào, nhưng lại gặp được một cây trà dại trăm năm. Cây trà này chỉ cao bằng bắp đùi. Lần nữa đi ngang qua Thanh Long Đàm, Trần nghĩ không nhịn được, nhìn một cái. Vẫn chưa kéo lên được, Trần Nhác có chút kinh ngạc. Ít nhất cũng phải 2 tiếng đồng hồ rồi. Lại dụng lâu như vậy, nhanh thôi, đúng là cá chấm đen tự nhiên. Có hai chúng ta với môn lục lục suýt nữa thì kiệt sức. Vua vượt hét lên một tiếng. Thẩm Du lập tức trở nên sung sức, rồi cầm vật định đi vớt cá. Trần Nhất nhìn con cá chấm đen lớn trong chung, không dễ gì ước lượng được nó nặng, nhưng chắc chắn trên 100 cân. Thẩm Du tao giết mày. Đến cả Apu Pozaferlen cũng không giảm được cơn đau. Người đàn ông kia thấy vậy, đột nhiên nói lại câu nói trước đó của Trần Nhất. Đánh nhau rồi. Thân như anh em vì một con cá mà sống chết với nhau. Mà nó Vương Hạ Lâm. Cái vợt rách này là cái vợt của mày hả? Mày mua cái vợt rách gì thế hả? Không có tiền tao cho mày mượn. Không biết mua cái tốt hơn à? Mẹ mày, cái vợt này là do mày giới thiệu cho tao đấy. Không đến mức đó, trong chung này còn nhiều cá lớn. Cứ từ từ điều chỉnh thôi. Đừng nhìn tôi chứ, ưu đãi cho người mới cũng chỉ có giới hạn thôi mà. Anh trai cho em xin thông tin liên lạc với. Hôm nào anh rảnh thì cùng nhau đến đây câu cá nhé. Đại Vương Anh nói anh ta liên tục câu được 2 con cá. Có thật là may mắn. Mày cho tao xem vận may của mày đi. Người ta có lẽ là cao thủ còn về kỹ thuật câu cá. Mày chắc chắn không phải là phản phát huy trần ái. Đạo lớn giản dị. Lần sau hẹn anh ta cùng đi là được chứ gì. Trần Nhất trở về phòng. Nhân sâm trồng thế mà lại nảy mầm rồi. Chẳng lẽ nhờ mưa mà tươi tốt hơn, sinh trưởng nhanh hơn. Trần Nhất tiện thể chạy đi xem rau trồng mấy ngày nay. Thật là vậy à? Hôm đó Trần Nhất vừa trồng xong cây trà dại đào về. Trương Nhược Hy, người đã lâu không liên lạc, đột nhiên chuyển tiếp một video rồi hỏi. Là cậu à? Trương Nhược Hy là bạn học của Trần Nhất ở Yến Kinh. Gia cảnh rất tốt, hai người có mối quan hệ khá tốt. Cũng đều thích đối phương nhưng môn đăng hộ đối. Gia đình cô ấy chắc chắn không đồng ý. Trần Nhất mở video lộ vẻ ngạc nhiên. Tiêu đề video rất thú vị. Tao đến mức âm mưu Pozaferlen cũng không đỡ được. Video này là video câu cá. Mấy ngày trước bị người ta đăng lên mạng rồi. Tao đến mức âm mưu Pozaferlen cũng không đỡ được. Hát trong giới câu cá. Video này hiện tại có hàng triệu lượt thích. Lượt chia sẻ cũng vượt quá 1 triệu. Số lượng bình luận cũng rất đáng kinh ngạc. Cậu còn xem cả video này à? Đúng là tớ đi đào cây trà dại trên núi thì gặp nhóm cắm trại. Đó là quê cậu à, đẹp quá ưng. Trần Nhất sau đó lại nhìn vườn đào, rồi quay một đoạn video và gửi đi. Đợi đào chín tớ gửi cho cậu ít nhé. Tớ muốn đến xem hoa đào. Hoan nghênh, tớ còn tưởng cậu muốn đến câu cá cơ. Nhưng Trương Nhược Hy vẫn chưa đến. Thì Thẩm Du gọi điện nói muốn dẫn bạn đến Thanh Long Đàm câu cá, hẹn cậu cùng đi. Đoàn của Thẩm Du đấy khá đông người, có nam có nữ. Nhưng 1 nam 3 nữ lần trước thì không đến. Lần này đến chắc toàn là dân nghiện câu cá. Đại ca đường xá ở thôn các anh đúng là hơi vất vả đấy. Biết làm sao được xe vào được đã là tốt lắm rồi. Cậu có thể mong chờ ngày nào đó tôi phát tài, có tiền sửa lại con đường này cho tốt hơn. Vậy thì đúng là đáng để mong chờ đấy. Tôi giới thiệu cho cậu nhé. Đây là blogger câu cá với hơn 3 triệu người theo dõi. Chào cậu. Chào cậu. Trần Nhất cười và bắt tay. Đến khá đông người, có bạn câu, có cả người của team Vạn Linh. À phải rồi, mọi người ăn sáng chưa? Trời vừa sáng thôi. Có thể thấy đám người này đã xuất phát từ khi trời còn trưa. Câu cá là thế, xuất phát nửa đêm là chuyện thường. Ăn trên đường rồi. Vậy đi thôi, chắc mọi người nóng lòng lắm rồi nhỉ. Con dẫn bạn đi Thanh Long Đàm câu cá. Trưa nay mẹ nấu nhiều cơm một chút ăn ngon đấy. Các con không định câu có nửa ngày thôi chứ? Cá phải câu, cơm cũng phải ăn. Chỉ là mấy món ăn nhà quê thôi. Mà bạn bè đến mà cơm cũng không lo. Làm gì có chuyện đó. Vậy thì cảm ơn nhé. Thanh Long Đàm không tính là nơi thâm sơn cùng cốc. Đi từ phía sau núi vượt qua vài ngọn đồi nhỏ là đến. Như vậy cũng tính là băng sơn vượt đèo sao. Nhưng đối với dân câu cá thì chẳng là gì cả. Họ đều mang theo đồ câu cá. Trên đường đi còn có người dùng điện thoại chụp ảnh. Rõ ràng là chuẩn bị làm video ngắn. Một đoàn người nhanh chóng đến Thanh Long Đàm. Anh bạn Hảo Mỹ, thể lực của cậu tốt thật đấy.
Người làng quen đi đường núi rồi. Cậu đoán xem tôi có tin không? Chắc là thường xuyên luyện tập nhỉ. Câu cá không đánh hổ câu sẽ không được nhiều. Trước khi Thẩm Du thả thính còn nói một câu. Thẩm Du, cậu đang thả thính hay là vị ư đấy? Khóe miệng Trần Ni cũng giật giật. Một chậu lớn đổ hết xuống ổ rồi mấy gói một câu liền. Đúng là giống như cho cá ăn vậy. Cậu không thả thính à? Lần này chúng tôi chuẩn bị đầy đủ. Cậu đừng khách sáo nhé. Không sao, có lẽ cá trong đầm này không quen ăn mồi của các cậu cũng không biết chừng. Cậu thật sự có cần câu tự chế hả? Chúng tôi chỉ có dư cái này thôi. Tiện tay lấy run. Mê mơ Trần Nhất gật đầu. Sau đó ném cần. Con run này hôm qua thêm chút nước mưa, không biết hiệu quả có gì khác biệt so với lần trước mồi câu thêm nước mưa không? Ồ, nhanh vậy à? Vừa xuống nước là có cá cắn câu vậy là. Trần Nhất sướng can, ám chỉ việc câu cá dễ dàng không trúng. Vãi ôi trời ơi, nhanh vậy. Trần Nhất ném cần xuống chỉ vài giây, vậy mà đã có cá rồi. Mọi người thấy Trần Nhất vung cá lên, lập tức trợn tròn mắt. Đại ca ông ơi, con cá này ít nhất cũng 4-5 cân. Anh trực tiếp vung lên luôn. Anh có biết câu cá không vậy? Lời này không nói ra. Lần trước câu trúng 2 con lớn liên tiếp rồi lại có cá ngay lập tức. Sao có thể không biết câu cá? Quan trọng là cái này mẹ nó là vung lên. Con cá chết 4-5 cân trực tiếp vung lên, căn bản không dùng vợt. Anh bảo cái vợt nghĩ thế nào? Chưa nghe thấy có kiểu câu cá nào man dợ như vậy. Hơn nữa cái cần câu không sao, dây câu cũng không sao. Như vậy là không phù hợp với nhận thức của những dân câu cá này. Huống hồ cá chép 4-5 cân. Hơn nữa là cá chép hoang dã 6-7 cân cũng rất đã. Cứ thế mà vung lên. Cân của cậu hơi bị đỉnh đấy. Dây câu dùng loại nào? Dây mặn số 20 đúng rồi. Ai cho tôi mượn cái giỏ đựng cá, lát nữa thả cá về. Trưa nay cho mọi người nếm thử món cá chết này. Đại ca không ngờ anh lại là cao thủ đấy. Có ai vung được con cá 4-5 cân lên không à? Chỉ là yêu cầu cao về cần câu và kỹ thuật câu thôi. 5 cân 7 lạng gần 6 cân rồi. Lợi hại đấy, ông bạn cá cắn câu rồi. Có người hô một câu, những người khác vừa nghe vội vàng nhanh chóng thả cần. Trần Nhất móc run tiếp tục câu cá. Lần này không có cá ngay lập tức, nhưng trong tình huống những người khác không có cá, anh ta lại có cá rồi. Còn lớn hơn con cá trước đó không ít. Trần Nhất trực tiếp vung lên ùa. Đây là cá gì không biết nhưng mùi vị rất ngon. Trưa nay nhờ mẹ tôi hấp cho mọi người thử cá hồi đỏ. Con cá này sao vậy? Loại cá này ở trong nước không phải chỉ có nuôi thôi sao? Loại cá này là một loại cá hồi, yêu cầu rất cao về chất lượng nước, nguồn gốc ở vùng ven Thái Bình Dương Bắc Mỹ, trong hẻm núi California. Loại cá này khó nuôi, không biết loại hoang dã có ngon hơn không? Nhanh thả xuống đi, loại cá này vừa ra khỏi nước không lâu sẽ chết. Tôi muốn nếm thử tay nghề của gì. Anh Thành ăn cá chắc là đủ rồi. Có thể câu cá lớn rồi. Vậy thì cậu nói với cá trong đường đi, bảo chúng nó nể mặt tôi chút đi. Nếu không biết điều, mọi người nghe vậy cũng bật cười. Nhưng nhanh thôi sẽ không cười được nữa đâu. Toàn là cá sấu vàng. Trần Nhất vừa buông cần không lâu lại có cá cắn câu. Hơn nữa rồi. Lần này thật sự là cá lớn. Cảm giác to cỡ nào con cá này chắc thịt và nặng ấy. Nó nể mặt anh ghê, chắc cũng qua con cá chấm đen lần trước. Anh muốn thử không? Thôi đi, anh còn chưa quen cần này. Tôi không muốn bị cả mạng chế giễu nữa đâu. Đau đến mức Abi Pozzafolen cũng lời không đó ăn. Của anh đổ hết lên đầu tôi và Đại Vương rồi. Anh còn than vãn gì nữa? Tài khoản của anh trước kia có mấy trăm người theo dõi, bây giờ đã vượt quá 200.000 rồi. Bây giờ ít nhiều cũng coi là hát bo mạng rồi. Tôi không có ý định làm hát bo mạng gì cả. Tôi cũng không cần à. Phải rồi anh Trần, cho em mượn ít run của anh được không? Em cũng thử xem không vấn đề gì. Sau đó lại vật lộn thêm 20 phút, con cá chấm đen cuối cùng cũng lên bờ. Lần này không cần quảng cáo cho Abi Pozzafolen nữa. Rồi lại đây chụp cho tôi một tấm. Trần Nhất ôm con cá chấm đen lên rồi cười nói. Thật ra căn bản không cần anh ta nói. Đừng nói là chụp ảnh, người quay video cũng không ít, nhưng chụp ảnh chỉ là để làm kỷ niệm thôi. Anh khỏe thật đấy. Con cá chấm đen này ít nhất cũng phải thả lại một mình ôm được. Người vùng núi ai mà chẳng khỏe. Sau khi anh ta chụp ảnh, những người khác cũng lần lượt chụp ảnh chung, nhưng cơ bản đều là 2-3 người cùng nhau. Không ôm nổi hoặc là ôm không vững. Ôm người hơn 50kg và ôm con cá hơn 50kg rõ ràng là khác nhau. Cân thử xem hơn 60kg. Sau khi chụp ảnh chung lại thả cá về. Anh thật sự thả về à? Chứ sao nữa, nếu bán cho chủ hồ câu dịch vụ thì cũng phải được mấy vạn tệ, thậm chí còn cao hơn. Với kỹ thuật của anh mỗi ngày một con nhẹ nhàng. Vậy thì mỗi tháng kiếm cả triệu tệ. Thôi đi, phiền phức lắm. Hơn nữa, con cá này biết đâu là cháu chắt của rồng thì sao? Cháu chắt của rồng, cái đầm này gọi là Thanh Long Đàn mà. Chẳng lẽ ở đây thật sự từng xuất hiện rồng sao? Có một truyền thuyết như vậy, thật ra ai mà biết được. Hơn nữa con cá to như vậy mang liệu về, có sống được không cũng là một vấn đề. Cá chết thì chẳng đáng tiền, tiếp tục câu cá thôi. Bo ha ha, xin lỗi nhé, tôi lên trước đây. Vãi cả lờ khuê cái con khỉ gì người ta. Anh Trần đã lên cá rồi, còn anh thì sao? Anh Trần không ngại chứ? Vương Hạo Lâm chỉ vào run của Trần Nhất cười nói. Trần Nhất đương nhiên không ngại. Vương Hạo Lâm liền thay run rồi tiếp tục câu. Thẩm Ngư đã lên cá rồi, nếu tôi mà không lên cá thì chẳng phải bị cậu ta đè bẹp rồi sao? Cậu ta là do tôi dẫn vào hố này đấy. Con cá của Thẩm Ngư còn chưa kéo lên bờ. Vương Hạo Lâm cũng lên cá rồi, hơn nữa cảm giác còn to hơn con của Thẩm Ngư. Ha ha, Thẩm Ngư, con của tôi chắc chắn to hơn con của cậu. Anh Trần, những người câu cá khác dường như đã phát hiện ra vấn đề, liền tìm Trần Nhất xin run. Mấy người làm vậy là quá đáng lắm đấy. Tôi không cần thể diện nữa à? Chị Vạn không phải mồi câu nhà chị không tốt, mà là cá ở cái đầm này có khẩu vị đặc biệt. Đúng cá ở đầm trên núi quê mùa không có kiến thức, chị cũng đừng để ý. Tại mấy con cá này không có kiến thức, không biết mồi câu nhà chị tốt. Mấy con cá này thật không biết điều mà.
Chị có muốn thử không, tôi thử lại xem. Lần trước chị cũng dùng mồi câu mà có cá đấy thôi. Thấm Ngư câu được một con liên ung hơn 200 kg. Khoe khoang một hồi rồi cũng thả về đầm. Vương Hạo Lâm câu được một con cá chấm đen hơn 25 kg. Cũng chụp ảnh làm kỷ niệm rồi. Những người câu cá khác dùng giun cũng lần lượt có cá. Có mấy lần bị đứt dây, còn có một người bị gãy cần. Thử xem các đoạn video này xem sao. Chắc là không ảnh hưởng đến thương hiệu mồi câu nhà chị đâu nhỉ. Vạn Linh thay giun không lâu thì có cá luôn. Ái chà chà, Vạn Linh câu được cá to rồi. Lực kéo rất mạnh, Vạn Linh sờ ý một chút bị kéo thẳng xuống đầm luôn. Ôi trời, Vạn Linh bơi có vẻ khá đấy. Phản ứng sau khi xuống nước cũng rất nhanh, không hề hoảng loạn chút nào, tay nắm chắc cần câu. Chị Vạn, kỹ thuật lùa cá xuống nước này là học từ thầy Đại Mao à? Con cá này chắc chắn không nhỏ, cảm giác phải cả 100 cân nước trong đầm núi lạnh. Đừng để câu cá xong lại bị bệnh như vậy thì không đáng. Hay là lên bờ thay quần áo trước đi. Những người câu cá khác cũng bắt đầu khuyên, nhưng Vạn Linh nào chịu nghe, câu cá bao nhiêu năm nay. Đây là lần đầu tiên câu được cá lớn. Những người câu cá khác cũng không khuyên nữa. Nếu là họ thì chắc cũng không bỏ cuộc. Vào thời điểm này dân câu cá nào mà bỏ được chứ? Vạn Linh đột nhiên cất tiếng đầy ai oán. Mọi người cũng ngớ người, đứt dây rồi, ha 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 ha. Đau đến mức ibuprofen cũng không giảm. Mấy người thôi đi, còn có chút đồng cảm nào không? Vậy chị Vạn, chị cứ nói là có đau không đi. Con cá đó chắc chắn là cá lớn. Trong tiếng nói nữa, nói nhiều chỉ thêm đau lòng. Vạn Linh nghe xong càng thêm buồn bực. Cá lớn 100 cân, cô ấy thật sự chưa từng câu được. Hồ cá lớn cũng chưa từng câu được con nào to như vậy. Hay là cứ thay bộ quần áo sạch trước đi, đừng để bị cảm lạnh. Đợi xuống núi rồi thay tôi đưa cô xuống nhé. Tiện thể mang 2 con cá về, chắc phải đào thêm ít giun nữa nhỉ. Ở đây có 2 con cá này chưa làm luôn nhé. Lúc này Hứa Thừa Dương và Hứa Giang Minh cũng đang giúp đỡ trong bếp. Dù sao cũng có rất nhiều người làm mẫu, không thể quá keo kiệt được. Một mình thì không thể nào làm xuể. Cô gái đó sao vậy? Bị ca kéo xuống đầm rồi, cẩn thận đấy nhé. Trần Nhác gật đầu. Sau đó đi đào giun ở rãnh bên ngoài chuồng lợn. Ở đó nhiều giun hơn nữa, lại to và béo nữa. Cho vào một túi ni lông, thêm một ít nước mưa. Giun đã sẵn sàng. Vùng quê mà còn thiếu giun à? Thật ra ở Thanh Long Đàm chắc cũng có giun, chỉ là không nhiều thôi. Hơn nữa cũng không mang cuốc đi mà. Anh Trần, cuối cùng thì mọi người cũng đến rồi. Giun đâu? Trần Nhác giơ túi ni lông lên, sao rồi? Cá trong đầm này vừa thả giun nhà các cậu xuống là y như rằng dính ngay một con chấm đen 100 cân. Tuy không bằng con của cậu, nhưng cũng đủ để đánh bại bọn họ. Đây là lên khoe mẹ à. Lão nhị đánh bại họ, tần suất lên cá cũng khá cao. Vẫn có người bị đứt dây, có người gãy cả cần. Đương nhiên cũng có người lên bờ được cá. Nghe bọn họ người một câu tôi một câu. Vạn Linh nóng lòng rồi. Đầm núi này nhiều sương mù thật. Hôm nay không câu được con cá lớn nào, lên thì tôi không về. Anh Trần, anh không câu nữa à? Mọi người câu đi. Sắp đến giờ cơm rồi à? Phải rồi, mọi người về ăn hay tôi mang lên cho? Hay là thôi đi, để tôi mang lên cho mọi người nhé. Bọn họ không muốn xuống ăn, nhưng lại ngại làm phiền Trần Nhất. Đám người này giữa việc câu cá và ăn cơm chắc chắn không do dự mà chọn cái trước. Đồ ăn thì không tính là phong phú lắm, thật thơm. 2 con cá chính là 2 con cá mà Trần Nhất câu được đầu tiên. Đồ ăn không nhiều nhưng lượng thì không nhỏ. Còn có một nồi cơm lớn đủ cho tất cả mọi người ăn no. Trần Nhất đương nhiên không thể một mình mang hết lên được. Vợ chồng Hứa Giang Minh cũng giúp mang lên. Mang cả cốc chén nữa. Làm phiền mọi người quá. Bao nhiêu năm nay đây là lần đầu tiên được ăn thịnh soạn như vậy. Tay nghề của dì thật tuyệt. Ngon quá, ngon quá. Thịt bò khô này là tự nhiên phải không? Hương vị tuyệt vời, cơm cũng thơm nữa. Dân câu cá ai cũng tấm tắc khen. Thấm Ngư, cậu chuyển sang ăn chay rồi hả? Suốt ngày chỉ gắp rau diếp ăn thôi. Thật sự ngon đến vậy à? Không ngon, không ngon. Không ngon, không ngon. Cứ như quỷ đói đầu thai sợ người khác cướp mất. Đúng không ngon. Vậy để các anh ăn thịt đi. Anh ta không nói thì thôi, vừa nói vậy liền khiến đám dân câu khác nổi hứng. Thì ra rau diếp cá này ngon vậy. Đừng tranh giành có thịt không ăn à? Chanh rau diếp cá của tôi, cá ngừ vây xanh đắt vậy mà không ai ăn. Đi chanh rau diếp cá với chúng tôi. Ngon quá, đây là rau diếp cá ngon nhất tôi từng ăn. Ngon quá cô ơi, đây là rau diếp cá nhà cô tự trồng hả? Đây là dầu muối do Trần Nhất tìm đó. Vị đúng là ngon hơn rau diếp cá trồng trước đây. Nghe nói là rau hữu cơ, không được phun thuốc trừ sâu bón nhiều phân hóa học à? Vẫn còn nhiều lắm, lúc về mang chút về nhé. Anh ta hỏi thay cho người nhà. Đó khách sạn Duyệt Lai trong thành phố. Là do nhà anh ta mở đó, khách sạn Duyệt Lai, khách sạn 5 sao duy nhất trong thành phố. Vậy thì lúc về càng phải mang chút về rồi. Nhiều bao nhiêu giá cũng hợp lý, muốn bao nhiêu có bấy nhiêu. Chu kỳ sinh trưởng của rau diếp cá tương đối ngắn. Thật ra tôi còn trồng thêm các loại rau khác nữa. Khi nào đi cho tôi xin một ít nhé. Nếu không có gì bất ngờ, nhà tôi sẽ cử người đến nói chuyện với cô. Đến lúc đó thì cứ bàn chuyện làm ăn thôi. Vậy thì cảm ơn cô. Không ngờ lại còn có niềm vui bất ngờ nữa. Nếu bàn bạc xong xuôi, vậy thì anh ta không cần phải tốn công tìm đầu ra nữa. Ăn no uống đủ rồi tiếp tục câu cá. Lần này là lần câu sướng nhất. Nhiều dân câu lão làng vô cùng phấn khích. Đầm trên núi mà câu được như vậy thật khó tin. Mọi người rời đi. Trần Nhất chuẩn bị cho mỗi người một ít nấm và rau diếp cá. Không nhiều, chỉ là chút lòng thành. Về việc khách sạn Duyệt Lai có để mắt đến rau diếp cá nhà anh ta hay không? Anh ta không lo lắng. Trần Nhất, tiền của bạn anh để trên bàn kia. Để từ lúc nào vậy tôi không biết. Trần Nhất nhìn số tiền trong tay Lý Tú Vinh, chắc là chẵn 1.010.000. Chắc là thằng nhóc mặc áo đen lén để lại khi mượn nhà vệ sinh. Kiếm tiền, Trần Nhất không nói gì, mà lấy điện thoại gọi cho Thẩm Ngọc. Ngọc ca, tiền đó là anh để lại ha ha.
Nhanh vậy đã phát hiện ra rồi à? Tôi còn tưởng tối ăn cơm mọi người mới thấy chứ. Nói trước là tiền đó không phải cho cậu, là tiền cơm cho cô chú. Đâu có ai đến nhà bạn ăn cơm mà trả tiền đâu. Cậu xem tôi không phải bạn à? Tôi chuyển khoản, cậu đừng. Tiền đó đâu phải mình tôi bỏ ra. Chia ra mỗi người cũng không bao nhiêu, đáng đồng tiền bát gạo. Nếu cậu xem tôi là bạn, thì đừng nói chuyện trả tiền nữa. Sau này tôi còn muốn đến câu cá nữa, cậu trả lại thì tôi ngại lắm. Nếu cậu thấy ngại thì lần sau đến, cậu đào cho tôi nhiều giun đất một chút. Đừng nói giun đất nhà cậu còn tốt hơn cả mồi câu nữa. Cứ cầm đi, bọn họ không thiếu tiền đâu, nhiều quá rồi. Lý Tú Vinh vẫn cảm thấy số tiền này nóng tay, chỉ là một bữa cơm thôi mà. Đi nhà hàng lớn cũng không tốn đến 1 vạn. Hôm nay lại biết về nhà sớm mà hiếm có. Ba mẹ xem con mang gì ngon về cho ba mẹ nè. Người vừa chế giễu anh ta chính là ba anh ta, Thẩm Kiến Quân. Ông ấy vẫn có chút ý kiến về việc Thẩm Ngọc thường xuyên không về nhà, về lý do chỉ là một vài câu cá còn hơn là ăn chơi trác táng. Nấm gan bò rau diếp cá cái này mà gọi là đồ ngon à? Chúng ta chưa ăn gì bao giờ à? Nấm gan bò hoang dã còn tạm được. Rau diếp cá của con thì hơi qua la rồi, nhưng con có lòng là tốt rồi. Hôm nay biết mua rau rồi à? Không phải con mua. Bạn con cho nấm gan bò hoang dã không là gì cả. Quan trọng là rau diếp cá này. Con chưa ăn loại nào ngon như vậy cả. Con trai mình kén ăn lắm đó. Hơn nữa cũng không thích ăn rau. Nó lại khen hết lời món rau diếp cá này. Nấm ngon đấy. Chắc là mới hái 2 hôm nay thôi. Mê mơ lại còn có mùi thơm nữa, không tệ. Tối nay để con trai thấy tài nghệ nấu nướng của bố con. Thẩm Du lộ vẻ ngạc nhiên. Bố anh ấy xuất thân là đầu bếp, hơn nữa ông ấy khởi nghiệp từ một quán ăn ngày xưa. Ông ấy có thể cưới được mẹ anh ấy chính là nhờ vào tài nghệ nấu nướng của mình. Nhưng việc kinh doanh ngày càng lớn mạnh, ông ấy càng ngày càng ít khi vào bếp. Anh còn lại mấy phần công lực. Tốt rau này. Thẩm Kiến Quân nhìn Thẩm Du, hỏi rồi bảo muốn bao nhiêu cũng có. Chu kỳ sinh trưởng của rau diếp không dài. Ngoài ra anh ta còn trồng các loại rau khác. Nghe giọng điệu của anh ta thì có vẻ không tệ hơn rau diếp này đâu. Vậy ngày mai bảo lão Đinh đi xem thử. Cậu nói đúng. Mới quen không lâu nhưng hợp tính. Trước đây anh ta ở Yến Kinh không biết làm gì. Chắc là mới về thôn không lâu. Có vẻ như anh ta có ý định phát triển ở quê nhà. Khi trước không tầm thường, ăn nói cử chỉ tự tin ung dung. Tôi đã gặp không ít sinh viên đại học xuất thân từ vùng núi, nhưng không ai giống như anh ta. Vậy xem ra là một người có bản lĩnh. Nếu các loại rau khác có chất lượng và hương vị của rau diếp cá đáng để khách sạn Việt Lai coi trọng. Con thấy giá bao nhiêu là hợp lý. Thẩm Kiến Quân xuất thân là đầu bếp rất rõ. Nếu nguyên liệu có như thế thì đó là một ưu thế lớn. Rất khó để tạo ra sự khác biệt với đối thủ cạnh tranh chỉ bằng kỹ năng nấu nướng. Con biết đâu con thậm chí còn không biết giá rau diếp trên thị trường bao nhiêu một cân. Cứ theo giá thị trường mà nói thôi. Tôi cũng nói với anh ta như vậy. Ngày hôm sau Trần Nhất chuẩn bị vào núi, lại nhận được một cuộc điện thoại lạ. Bảo là hẹn đến khách sạn. Bảo là muốn đến xem do tiện thể bàn chuyện hợp tác. Trần Nhất chỉ có thể từ bỏ việc vào núi. Đinh Văn Viễn, bộ phận thu mua của khách sạn Việt Lai. Anh là anh Hứa phải không? Tổng Đinh cứ gọi tôi là Trần Nhất là được. Không ngờ anh lại đích thân đến. Tôi rất hứng thú với rau của nhà anh. Có tiện đi xem không? Trần Nhất vội vàng dẫn Đinh Văn Viễn đến vườn rau. Thực ra diện tích trồng rau diếp không chỉ hơn 1 mẫu. Một chút thôn đảo viên đất rộng. Người thưa nhà Trần Nhất có hơn 10 mẫu đất. Hiện nay đã trồng rau hết. Chỉ có hơn 1 mẫu trồng rau diếp. Thế là mới trồng thử thôi. Sợ không có đầu ra nên không dám trồng nhiều. Dù sao cũng phải trồng các loại rau khác. So sánh mà nói ớt trồng nhiều hơn một chút. Nhưng chủ yếu là ớt chỉ thiên. Một số ít nhị kim điều và ớt lớn. Vậy à, có thể tăng sản lượng mà vẫn đảm bảo chất lượng không? Tổng Đinh muốn bao nhiêu? Chỉ cần rau diếp thôi sao? Nếu chất lượng như nhau, nếu có các loại rau khác thì đương nhiên càng tốt, quan trọng là chất lượng. Về trọng lượng, như rau diếp này thì mỗi ngày mồng 200-300 cân vẫn tiêu thụ được. Chất lượng thì đương nhiên có thể đảm bảo. Vậy giá cả thì sao? Anh là bạn của Tiểu Du, tôi cũng không ép giá anh. Gấp 5 lần giá thị trường. Ưu tiên cho khách sạn Việt Lai, hoặc nói là chỉ khi khách sạn Việt Lai không tiêu thụ hết thì anh mới được trả giá cho người khác. Không phải giá bán buôn. Giá này cao hơn một chút so với dự kiến của Trần Nhân. Dù sao thì việc món rau này có được khách hàng ưa chuộng cần phải được thị trường chứng minh. Được thôi, nhưng chỉ giới hạn trong năm nay. Vâng Tổng Binh. Loại rau này mới được lai tạo, coi như là trồng thử, kỹ thuật còn chưa đủ. Sang năm chất lượng sẽ tốt hơn. Cái thẻ bài mua với giá 500 dính vào tay tôi, biến thành một luồng sáng xanh bắn thẳng vào giữa lông mày. Sẽ được truyền thừa nông gia vô thượng, từ đó bước lên con đường tu luyện trồng trọt. Bố ơi, ruộng rau nhà mình có lẽ không đủ rồi. Không đủ thì đã ký hợp đồng với khách sạn Duyệt Lai trong thành phố rồi. Họ cần 2.300 cân rau diếp mỗi ngày và mua với giá gấp 5 lần giá thị trường. Các loại rau khác cũng vậy. Gấp 5 lần giá thị trường. Rau diếp ở chợ hình như bán 2 tệ 1 cân, thỉnh thoảng còn bán 2 tệ rưỡi. Vậy chẳng phải 1 cân rau diếp là 10 tệ sao? Một ngày 200-300 cân. Vậy chẳng phải là 2-3 nghìn tệ sao? Một ngày 2-3 nghìn. Vậy một tháng chẳng phải là mấy vạn tệ sao? Đợi các loại rau khác chín, vậy một ngày có thể lên đến cả vạn tệ. Hứa Giang Minh dần dần cảm thấy tự hào. Đọc sách vẫn là có ích. Không ít đất trong thôn đã bị bỏ hoang, tôi đi hỏi xem. Chắc họ chỉ mong chúng ta thuê và trả tiền thuê thôi. Ký hợp đồng, trả tiền thuê cao hơn một chút cũng không sao, để tránh tranh chấp sau này.
ưu tiên xem xét những mảnh đất xung quanh đất nhà mình. Nếu có thể liên thành một mảnh thì đương nhiên là tốt nhất được. Trần Nhất muốn làm tốt đại trận địa trạch quy viên ở ngọn núi phía sau. Anh ấy chuẩn bị bắt tay vào bố trí cho đất đai. Địa khí bồi bổ, lại có nước mưa tưới tắm, thì những thứ trồng ra đương nhiên tốt hơn chỉ tưới nước mưa đơn thuần. Thuê khoảng bao nhiêu? Thuê khoảng 20 mẫu chiếc sen sao nhiều vậy? Chúng ta có làm hết không? Làm không hết thì thuê người được không? Dù sao cũng không lỗ. Trương Nhược Hy đến rồi, Trần Nhất đến ga tàu cao tốc đón cô ấy về. Để em giới thiệu đây là ông nội em, bố và mẹ em. Ông ơi, chú ơi. Cô ơi, cháu chào mọi, cháu tên là Trương Nhược Hy, là bạn của Trần Duy ở Yến Kinh. Cả ba người đều mở ra cô bé xinh quá, còn đặc biệt từ Yến Kinh đến tìm Trần Nhất. Vậy là quan hệ của chúng nó tốt quá. Từ Yến Kinh xa xôi đến đây, nhớ ở lại chơi mấy hôm nhé. Mau vào nhà ngồi, cháu muốn đi xem rừng đào với Trần Nhất trước. Cháu rất mong chờ chuyến đi rừng đào mà anh ấy nói. Trần Nhất nhớ dẫn bạn đi chơi nhiều vào nhé. Đẹp thật nhưng đẹp mấy cũng không bằng em đẹp thật á. Không ngờ anh cũng có chút tiềm năng làm cha nam đấy. Đôi khi làm cha nam hình như cũng không có gì tệ. Tiếc là không có sao cắt. Trương Nhược Hy đảo mắt. Sau đó không tiếp tục chủ đề này nữa, mà bảo Trần Nhất lấy điện thoại ra chụp ảnh cho cô. Nhớ bật chế độ làm đẹp nhé. Điện thoại của anh không tải app chụp ảnh làm đẹp. Trần Nhất cười và bắt đầu làm nhiếp ảnh ra cho Trương Nhược Hy trong vườn nào. Nhưng kỹ thuật chụp ảnh của anh ấy thật sự không ra gì. Đi thôi, về nhà ăn cơm được đó. Ăn cơm xong em muốn đi câu cá ở đầm Thanh Long. Trương Nhược Hy lại ngượng ngùng rồi liếc anh một cái. Trần Nhất khó hiểu. Không câu thì thôi chứ. Liếc anh làm gì, ngon quá, dì nấu ăn giỏi quá. Dì nấu ăn cũng bình thường thôi, chủ yếu là rau do Tiểu Trần trồng ngon. Thịt xông khói này không phải do cháu nuôi đấy chứ. Không phải nên vẫn là dì nấu ăn ngon. Gia đình họ bây giờ an toàn đổ tưới nước mưa. Nhiều Lý Tú Vinh nghe những lời này thì không kìm được nụ cười. Cẩn thận một chút. Thời tiết dạo này nóng lên rồi. Rắn trong núi cũng nhiều lên rồi. Có Đại Hoàng đi cùng mà. Hứa Thừa Dương nhìn Đại Hoàng và gật đầu. Sự thay đổi của Đại Hoàng sao ông ấy lại không nhìn ra được? Người già hóa tinh, chỉ là nhiều chuyện giả vờ không biết thôi. Trần Nhất sau đó dẫn Trương Nhược Hy đi về phía đầm Thanh Long. Có Đại Hoàng đi cùng cũng không đến nỗi Thanh Kỳ đã cản mũi. Em đi máy bay rồi lại đi tàu cao tốc, nghỉ ngơi chút nào à? Tối ngủ sớm là được. Cái này có là gì đâu, trước đây em cũng thường xuyên bôn ba khắp nơi. Vậy thì cẩn thận nhé. Đường núi đi bộ không ít đâu. Em đâu phải chưa từng leo núi. Leo núi du lịch thế thì sao giống nhau được. Đường này chưa từng được sửa hoàn toàn, là do người đi mà thành. Đừng coi thường người khác. Tôi cũng từng cùng bạn bè băng rừng vượt núi đi săn đấy. Vậy à, bây giờ đi săn không còn thú vị nữa rồi. Chỉ có thể săn được vài con thỏ rừng thôi. Cả rừng thành động vật được bảo vệ rồi. Lợn rừng cũng không được tùy tiện săn bắn. Ngay cả việc tùy tiện bắt chim cũng là hành vi phạm pháp. Anh về đây đã nghĩ ra sẽ làm gì chưa? Chăm sóc vườn đào của anh để trồng trái cây hay trồng rau. Khách sạn Nguyệt Lai trong thành phố sẽ thu mua rau nhà tôi với giá gấp 5 lần giá thị trường. Rau nhà anh của thật đáng giá đó. Nhưng một ngày có thể bán được bao nhiêu? Một ngày có thể được 2.300 cân, đang thuê thêm đất, chắc là sẽ tăng dần thôi. Một ngày mồng 2-3.000, một tháng 5-6 vạn, vẫn còn kém xa số tiền anh kiếm được ở Yến Kinh. Hơn nữa đâu chỉ có một mình anh, cô dì chắc chắn cũng bận rộn lắm. Đây còn chưa trừ chi phí nữa đấy. Anh nghĩ quy mô của tôi sẽ mãi như vậy sao? Anh về đây chưa lâu, rau còn chưa hoàn toàn trưởng thành, anh đã đàm phán hợp tác với khách sạn 5 sao rồi. Nhưng khách sạn Nguyệt Lai có thể tiêu thụ được bao nhiêu? Chắc là do cơ duyên thôi. Cho dù đi câu cả kia là con trai của Thẩm chủ khách sạn Nguyệt Lai, nhu cầu của khách sạn Nguyệt Lai như thế nào thì tạm thời chưa biết. Nhưng đợi đến khi vượt quá nhu cầu của họ, tôi sẽ không tìm được đối tác khác sao? Trương Nhiều Hy trầm mặc. Cô vẫn hiểu rõ năng lực của Trần Nhất như thế nào. Hai người nhanh chóng đến được Thanh Long Đàm. Đẹp quá, chụp ảnh cho em đi. Trần Nhất cười nhận lấy điện thoại, bắt đầu chụp ảnh cho Trương Nhược Hy. Cảnh đẹp người đẹp. Kỹ thuật chụp ảnh của Trần Nhất không tốt, nhưng những bức ảnh chụp ra vẫn rất đẹp. Về thôi, nếu trời tối thì rắc rối lắm. Hai người trở về, Lý Tú Vinh vừa nấu xong cơm. Mấy nhà đó đều không muốn nhận tiền. Dê nói đợi rồi hãy nói năm 11 mẫu. Thuê đất 1 năm rẻ vậy sao? Khác ngành như khác núi, tôi thật sự không hiểu. Đất tốt, giao thông thuận tiện thì tiền thuê 1 năm cũng chỉ vài trăm. 1.000 đất trong thôn phần lớn đều bỏ hoang, không thì cho người khác trồng miễn phí. Tôi trả tiền thuê chỉ là để tránh một số phiền phức, để sau này khỏi cãi nhau. Trương Nhược Hy gật đầu như hiểu. Chuyện ký hợp đồng đã nói chưa tăng gấp đôi, cho họ đi 100 tệ một mẫu, thời hạn dài một chút, đến lúc đó tìm người của thôn ủy làm chứng. Không cần thiết đâu, 1 năm 1 mẫu đất có thể trồng bao nhiêu rau, nhà mình không thiếu chút đó, cho thêm chút cũng được, để bớt lời ra tiếng vào cũng được. Người trong thôn biết được sợ là không tránh khỏi. Muốn cho chúng ta thuê đất, chúng ta không thuê họ còn có thể ép tôi sao? Nhưng cứ xem rồi nói sau. Sau này thuê hết đất của cả thôn cũng không phải là không thể. Nhiều khi tối ngủ ở phòng của con hay là... Ô, Trần Nhất ngẩn người một chút, rồi quay đầu lại thấy Trương Nhược Hy đỏ mặt quay đi. Bị anh ta vô tình nghe thấy rồi. Cũng may là mẹ mình không nhìn thấy, nhưng cũng đủ xấu hổ rồi. Để con hỏi xem cậu ấy muốn ra thành phố ở khách sạn hay là dọn cho cậu ấy một phòng nhé. Tiếc là hai người có ý với nhau, nhưng chưa ai phá vỡ lớp giấy cửa sổ cuối cùng đó, cũng chưa xác định quan hệ. Chơi với Trương Nhược Hy, mấy ngày anh ấy về Yến Kinh rồi. Ngày hôm sau vẫn dậy sớm hái rau đen đi giao.
Anh bạn Tổng Đinh, cậu xem lượng rau này có thể tăng thêm được không? Rau của cậu tốt hơn rau Phàm Tường, nhiều khách từng ăn qua đều đặt trước cả rồi đấy. Tổng Đinh bây giờ có thể giữ được lượng rau này, đã là rất tốt rồi. Muốn tăng số lượng thì cần thời gian gieo trồng xuống, cần thời gian sinh trưởng. Anh hứa cứ yên tâm mà làm. Chỉ cần có chất lượng này, cậu trồng bao nhiêu khách sạn chúng tôi lấy bấy nhiêu. Vậy thì cảm ơn Tổng Đinh. Tổng Đinh hôm nay còn mang đến một ít cải thìa, đưa cho mọi người thử trước. Tuyệt vời, Đinh Văn Viễn vừa nghe thấy lập tức tươi cười rạng rỡ. Mấy ngày nay rau diếp xoăn, tiếc là không đủ bán. Anh ta muốn ăn cũng không có mà ăn. Bây giờ có cải thìa này, vậy thì đương nhiên có thể ăn cho đỡ thèm, loại có danh chính ngôn thuận. Không thử thì làm sao mà trả giá được. Lưu Nguyên xào cho tôi một đĩa cải thảo nhỏ để thử món. Đinh Văn Viễn sốt ruột chạy vào bếp, trực tiếp tìm bếp trưởng Nguyên Thành Nhất. Xà lách hả? Vậy thì đúng là cần phải thử. Nguyên Thành gật đầu. Sau đó đích thân xào một đĩa cải thảo. Thơm quá còn chưa ra khỏi nồi. Vì mùi thơm của cải thảo đều không kiềm chế được nước miếng, rồi cả gian bếp đều tràn ngập mùi thơm của rau. Thơm thật, cẩn thận kẻo bỏng chết đấy. Vậy anh cầm đũa làm gì, tôi phải thử chứ. Một đĩa cải thảo bị Đinh Văn Viễn và Nguyên Thành chớp mắt ăn sạch. Tuyệt phẩm cùng đẳng cấp với món xà lách kia. Tôi đi tìm lão Hoa bàn chuyện định giá. Đám hầu ăn kia bị xà lách chinh phục, nhất định sẽ bị món cải thảo này chinh phục. Anh gọi người giao hàng trước đi. Đồ ngốc, đúng rồi. Đinh Văn Viễn liền lấy điện thoại gọi cho Trần Nhất. Trần Nhất đương nhiên không ngại chạy thêm một chuyến nữa. Tấm lệnh bài mua về với giá 500 dính vào tay tôi, vẽ thành một vệt sáng xanh từ giữa lông mày. Nhận được chuyển thừa nông gia vô thượng, từ đó bước lên con đường tu luyện trồng trọt. Hôm nay Trần Nhất cuối cùng cũng tìm thấy cây trà dại trăm năm thứ 24. Khiêng cây trà dại đó về Hậu Sơn thì đã là buổi chiều. Trần Nhất đem cây trà dại đó trồng cẩn thận tưới nước mưa. Trần Nhất khoanh chân ngồi dưới gốc cây trà đó, cảm nhận khí tức của những cây trà khác. Sau đó tụ tập tinh hoa của đất trời, ngưng tụ linh khí của núi sông. Trần Nhất hai tay bắt quyết vỗ mạnh xuống đất. Hội viên chi khí tản ra xâm nhập lòng đất, kết nối địa khí liên kết với 24 cây trà kia, hình thành một đại trận, chuyển hóa địa khí thành linh khí để nuôi dưỡng đất đai. Đây là một loại trận pháp chung và lớn của lãnh thổ tạo hóa thuật. Trần Nhất rõ ràng là hơi mạo hiểm, muốn một phát ăn ngay. Nếu bố trí một vài trận pháp nhỏ, với tu vi hiện tại của anh ta, hẳn là có thể dễ dàng làm được. Chỉ là Hậu Sơn rõ ràng cũng không thích hợp để bố trí trận pháp nhỏ. Trận pháp nhỏ không thể bao phủ hết. Đại trận dưới đất xung chuyển một chút. Trần Nhất ngã xuống đất, nhưng trên mặt lại lộ ra vẻ mừng rỡ. Thành công rồi, tuy rằng hỗn nguyên khí trong cơ thể đã cạn kiệt, nhưng thu hoạch lại rất đáng kinh ngạc. Anh có thể cảm nhận rõ ràng đất ở Hậu Sơn đang dần trở nên màu mỡ. Đợi đến khi màu mỡ đến một mức độ nhất định, nó có thể chuyển hóa thành lãnh thổ, không thể lãng phí mảnh đất này. Trần Nhất nghỉ ngơi một lát, hồi phục lại một chút sức lực, sau đó liền về nhà. Tiểu Trần, tôi còn tưởng cậu vẫn còn ở trên núi chứ rất cả mình. Vừa nãy có cảm thấy gì không? Không biết ở đâu xảy ra động đất nữa. Động đất gì chứ? Đó chỉ là một dạng hình tượng của địa khí xung kích khi bố trí đại trận thôi. Bố đâu rồi, ra đồng nhổ cỏ ạ? Cây trà dại của con đào xong rồi hả? Hôm nay về sớm thế. Đào xong rồi à? Phải rồi mẹ. Mẹ có biết ở đâu có rau hẹ để không? Con muốn trồng một ít dưới gốc cây đào. Rau hẹ không yêu cầu cao về đất. Đừng nói là Hậu Sơn, địa trạch Quy Nguyên Đại Trần Dĩ Thành, cho dù không thành cũng có thể trồng được. Cái này thì mẹ không biết. Bố con chắc cũng không biết đâu. Chưa nghe ai trồng rau hẹ bao giờ. Để mẹ ra thị trấn và thành phố xem sao. Nếu không được thì mua hạt giống cũng được. Ngày hôm sau Trần Nhất sau khi rau rau xong, liền mua đủ rau hẹ để trồng 10 mấy mẫu ruộng, còn có cây quýt, cây lê, cây mận, cây anh đào. Trở về phòng nhân sâm đã mọc mầm non. Trần Nhất đang định tưới cho nhân sâm một ít nước mưa. Hứa Thừa Dương tìm đến. Ông nội Tiểu Trần, cháu lại nhặt lại công phu rồi à? Tốt lắm. Vậy thì cuốn sách này truyền cho cháu nhé. Có gì không hiểu có thể hỏi ông. Ông nội rời đi, Trần Nhất xem một lượt toàn bộ phổ. Hình ý toàn kinh rõ ràng là chân truyền, toàn phổ có sự khác biệt về chất so với những toàn phổ trong hiệu sách. Trần Nhất đột nhiên có chút cảm ngộ. Luyện võ là tu luyện khí huyết, đi theo con đường luyện thể luyện gân sinh khí. Viêm đế hội viên căn bản kinh thì sao, là thượng cổ luyện khí chi thuật, dùng khí đoạn thể luyện thân hồn. Thần thông chi thuật chẳng qua chỉ là một loại thao tác, nguyên khí đất trời. Luyện khí khó, có lẽ nói nguyên khí đất trời không còn như trước. Thượng cổ luyện khí chi pháp dần dần thất truyền, người tu hành tìm con đường khác, vì vậy mới có vũ đạo. Tôi có thể dẫn khí nhập thể khai phá đan điền. Ngoài việc viêm đế hội viên căn bản kinh khác biệt, quan trọng nhất vẫn là tấm luyện bài máu quýt kia. Nếu như những luyện khí chi pháp khác luyện linh khí, thì viêm đế hội viên căn bản kinh lại thiên về địa mạch chi khí hơn. Luyện khí chi pháp hẳn là cao cấp hơn, nhưng chưa chắc đã thích hợp với đất trời hiện tại. Hệ thống tu luyện không giống nhau, nhưng cũng có chỗ để tham khảo. Còn phải chép lại nông gia luyện tập chi pháp cho ông nội sao? Chép lại luyện tập chi pháp của đại tứ nông Đống Quách Thành thời Hàn Vũ Đế. Đây là một loại hô hấp chi pháp,
Khi làm việc đồng áng, kết hợp với phương pháp hô hấp có thể đạt được mục đích luyện khí. Trong hình ý toàn cảnh có mô tả về cảnh giới. Cảnh giới đầu tiên là kình lực kình, rèn luyện gân cốt gia tăng cường khí huyết, có thể khỏe như trâu. Rất nhiều người luyện võ đều ở cảnh giới này. Cảnh giới thứ hai là nội kình. Tam thúc Hứa Giang Hà chính là ở cảnh giới này. Hơn nữa dường như đã có thể thu phóng tự nhiên rồi. Nội kình bộc phát đả thương người vô hình. Ông nội dường như cũng đang mắc kẹt ở cảnh giới. Trải qua thời gian tắm mưa và những loại rau có chút linh tính này, dường như đã ở bờ vực đột phá rồi. Cảnh giới thứ ba nội khí kinh lực lan khắp toàn thân. Dung hợp khí huyết trong cơ thể sinh ra nội khí. Cảnh giới thứ tư thuộc về cảnh giới trong truyền thuyết. Nội khí nồng đến một mức độ nhất định, khí huyết cũng hùng hậu đến một mức độ nhất định. Hai thứ dung hợp có thể ngưng tụ kim đan. Một khi ngưng tụ kim đan thì đó có lẽ là sự thay đổi về cấp độ sinh mệnh rồi. Cảnh giới trong truyền thuyết, đó là vì giới trước gần đây nhất đạt đến cảnh giới này, là chân nhân Tam Phong, tổ sư võ đang mấy trăm năm trước. Sự thật như thế nào thì không thể khảo chứng, đó cũng chỉ là một truyền thuyết. Phương pháp hô hấp luyện khí đó có lẽ có thể giúp ông nội mình bước ra bước đó. Mà phương pháp tu luyện của ta khác với võ đạo. Dưỡng khí nhập thể khí từ đan điền biến thành chân khí. Mà bước tiếp theo chính là lượng đổi, dẫn đến biến hóa chân khí thành chân nguyên. Chân nguyên nồng đến một mức độ nhất định thì có thể ngưng kết thành đan. Một hạt kim đan nuốt vào bụng mạng ta do ta, không do trời. Phương pháp tu hành dường như khác đường, nhưng cùng đích. Ngày hôm sau vẫn dậy sớm hái rau đưa đi. Sau khi trở về đột nhiên nảy ra một ý nghĩ. Đó là dựng một căn nhà ở trên ngọn núi phía sau. Như vậy sẽ không cần mỗi tối lén lút chạy ra đồng tưới mưa nữa. Con muốn dựng một căn nhà trên núi sau, bây giờ có lẽ chưa cần đến, nhưng đợi đến khi của trên núi chín, cũng phải trông coi chứ. Hứa Thừa Dương và Hứa Giang Minh đều gật đầu. Còn về việc xây thành như thế nào, Trần Nhất đã lên mạng tìm một bản vẽ và in ra rồi. Mấy chú cứ tưởng cái nhà mà thằng Nhất nói chỉ là cái lều nhỏ thôi. Buổi tối nghỉ ngơi một chút. Kết quả là thằng Nhất muốn xây một căn nhà thật đẹp. Một phòng ngủ, một phòng khách, một bếp, một nhà vệ trước cửa, còn phải làm một cái ban công lớn nữa. Có phải con còn định lắp cả điện nước cho nó không đấy? Có hơi quá rồi đấy. Đã xây thì xây cho nó tốt một chút, đợi sau này có tiền rồi, căn nhà này cũng phải đập đi xây lại thôi. Thằng Nhất muốn xây thì cứ để nó xây. Chuyện này cũng không vội. Đào chín còn phải 2-3 tháng nữa cơ. Tấm lệnh bài mua về với giá 500, số tiền chạm vào tay tôi hóa thành một đạo lục quang xông thẳng vào mi tâm. Nhận được nông gia vô thượng, từ đây bước lên con đường tu luyện bằng nghề trồng trọt. Tiểu Trần, cái này cháu vẫn nên truyền lại cho Tam Thúc đi. Tính tình của Tam Thúc, cháu sớm muộn gì cũng gia nhập giang hồ. Không biết ngày nào đó sẽ chết đường xó chợ. Cháu vẫn nên giữ lại đi. Giang hồ giờ là thời đại nào rồi? Con có giang hồ gì nữa chứ? Huống hồ lần trước đi thăm Tam Thúc, chú ấy còn nói sau khi ra tù sẽ làm điều này. Mà cháu cũng tin là giang hồ vẫn luôn tồn tại. Bất kể thời đại nào. Chỉ là cháu chưa từng tiếp xúc thôi. Ông nội đã từng tiếp xúc rồi, thời trẻ đã từng tiếp xúc rồi. Ta đã nhiều năm không bước chân ra khỏi thôn Đào Viên. Đương nhiên là không tiếp xúc rồi. Cái này vẫn nên truyền lại cho Tam Thúc đi. Bất kể chú ấy có gia nhập giang hồ hay không, đều cần hơn cháu đã có được khác rồi. Hứa Thừa Dương lần này nhận lấy, đặt hành nghĩa toàn kinh sang một bên. Lại là xem quyển sổ tay mà Trần Nhất đưa cho ông. Ông muốn kiểm chứng lời của Trần Nhất. Đây là phương pháp luyện khí. Hô hấp pháp của Đông Quách Thành người thừa kế nâng ra. Đông Quách Thành là đại tư nông thời Hán Vũ Đế, cho nên hô hấp pháp này giúp làm việc đồng áng hiệu quả hơn. Hô hấp pháp này ông nội hẳn là có dùng đến nó. Phổ chi luyện khí pháp ngày nay cơ bản đã thất truyền rồi. Ngày nay giang hồ chỉ còn võ tu khí huyết. Linh tu thần hồn luyện khí thì chưa từng nghe nói. Linh tu thần hồn ta tiếp xúc với giang hồ không nhiều, cũng chỉ là nghe nói thôi, chưa từng thấy bao giờ trong những môn phái đạo gia. Phật gia kia ngày nay hẳn là vẫn còn linh tu. Linh tu là một cách gọi đối với những người tu luyện thần hồn. Trần Nhất từ đâu mà có? Hứa Thừa Dương không hỏi cũng không định hỏi. Nhưng ông coi như đã hiểu vì sao cháu trai mình lại từ bỏ công việc lương cao ở Yến Kinh để về quê trồng trọt rồi. Ông nội nghiên cứu thử hô hấp pháp này đi, xem có thể tham khảo được gì không. Tuy khác với việc ngủ trưa, nhưng hẳn là đồng quy dị đạo ba mẹ không luyện võ. Ông xem khi nào tìm cơ hội truyền hô hấp pháp này cho ba mẹ, để cưng thân tiện thể cũng tốt. Hứa Thừa Dương không từ chối. Việc này do ông truyền cho ba mẹ Trần Nhất, thích hợp hơn là Trần Nhất. Còn về hô hấp pháp có tác dụng với ông không? Chắc chắn là có. Trần Nhất về phòng rồi, còn Hứa Thừa Dương thì bắt đầu xem hô hấp pháp mà cậu ta mang đến. Buổi tối Trần Nhất nhận được điện thoại của Thúy Ngư, nói là muốn đến câu cá. Đến đi bao công như lần này nói trước đừng đưa tiền nữa. Tôi còn trông chờ khách sạn nhà cậu thu mua rau nhà tôi đấy thôi, đi rau nhà cậu còn lo không bán được à? Giờ không biết bao nhiêu khách sạn đang dò hỏi nguồn gốc của những loại rau đó đấy. Tôi tính rất nhanh sẽ có người tìm đến cậu thôi. Tìm đến tôi có ích gì? Nhà cậu tôi còn cũng không đủ nữa là đợi đến khi khách sạn nhà cậu ăn không hết rồi nói chuyện tăng giá. Nếu như tăng lên mấy 10 cả trăm lần, vậy thì tôi ước thật sự không thể kiểm soát được lòng tham của mình. Phải nói lời xin lỗi với khách sạn nhà cậu rồi. Mấy chục cả trăm lần, vậy một cân rau sẽ là mấy trăm thậm chí cả nghìn tệ. Nếu thật sự có người trả giá cao như vậy, vậy thì Trần Nhất không kiểm soát được lòng tham cũng chẳng có gì. 50% lợi nhuận đã có thể làm điều rồi. Lật lên mấy chục lần vậy lợi nhuận là bao nhiêu?
Hủy hợp đồng tính là cái dám gì thật sự, lật nhiều lần như vậy mới hủy hợp đồng. Thẩm Du tin rằng bố anh ta cũng phải giơ ngón tay cái với Trần Nhất, nói một câu bái phục. Sáng sớm ngày hôm sau Trần Nhất chuẩn bị đi rào rau. Còn chưa xuất phát hai chiếc xe đã lái đến. Mọi người đến sớm thật đấy. Là một dân câu cá chuyên nghiệp, trời chưa sáng đã xuất phát là đạo đức nghề nghiệp cơ bản nhất mê mơ. Anh Trần, anh định ra ngoài rau rau cho khách sạn nhà anh à? Thanh Long Đàm mọi người đâu phải không tìm được. Đúng rồi, chỉ có bấy nhiêu người thôi đúng không? Nhờ gì làm qua loa chút là được, đừng làm thịnh soạn quá thiết vị. Cậu giúp người ta mang rau đến khách sạn nhà tớ nhé. Trong số những người này, chỉ có mỗi cậu là không thích câu cá thôi đồ ngốc. Cậu có biết cái gì gọi là người mới tập thì dễ nghỉ không? Tại ai mà cậu với thằng Vương Hạo Lâm kia lôi tớ vào cái hố này. Rau của khách sạn nhà cậu thì cậu tự mà mang đi. Cách mực này không làm chắc cũng không sao đâu nhỉ. Không sao đâu anh Trần, nếu không mang rau này đi, không biết bao nhiêu người sẽ phá tan cái khách sạn nhà anh ấy đấy. Anh biết có bao nhiêu người dành đang chờ món rau này không? Lần này Hồ Hải từ Cẩm Thành đến, chủ yếu là vì anh ta muốn đến. Cứ như là mấy người không muốn đến vậy. Chào anh mấy người cứ lên trước đi. Tôi mang rau đi rồi quay lại ngay, cũng không mất bao nhiêu thời gian đâu. Thẩm Ngư đương nhiên không ép. Nếu chỉ vì anh ta đi câu cá mà bị cắt nguồn thì bố anh ta sẽ đánh cho anh ta một trận. Đại Hoàng một con chó vàng lớn lập tức chạy đến. Đưa bạn tôi đến Thanh Long Đàm. Đại Hoàng liếc nhìn Thẩm Ngư một cái, sau đó hướng về phía Thanh Long Đàm mà đi. Đi được vài bước, thấy Thẩm Ngư và những người khác không theo kịp, nó lại quay đầu lại và sủa về phía họ một tiếng. Thẩm Ngư và những người khác thấy vậy thì kinh ngạc, con chó này thành tinh rồi. Đi sợ trên đường có rắn. Đi theo Đại Hoàng sẽ an toàn hơn. Thẩm Ngư và những người khác đương nhiên sẽ không từ chối. Sau đó tò mò đi theo Đại Hoàng. Trần Nhất dặn Lý Tú Vinh làm thêm cơm nước, như gọi thím Tư đến giúp một tay. Thẩm Ngư và những người khác cũng đi về phía Thanh Long Đàm. Trên đường đi có người không nhịn được hỏi về Hồ Hải. Hải ca hình như anh rất khách sáo với người đó. Lần này đến câu cá phần lớn đều đi theo Hồ Hải. Người địa phương cũng chỉ có 3 người Thẩm Ngư thôi. Hình như cậu quen anh Trần. Không hẳn là quen, từ lâu rồi tôi đã theo dõi tài khoản video ngắn của anh ấy. Tài khoản video của anh ta có gì đáng theo dõi chứ? Trước đây toàn là video quảng cáo game. Vì có chung sở thích, Hồ Hải có 3 sở thích lớn: câu cá, chơi game và ẩm thực. Mỹ nữ đều xếp sau 3 thứ này. Mấy người không biết trước đây anh ta làm gì à? Hồ Hải có chút ngạc nhiên nhìn 3 người Vương Hạo Lâm. Anh ta còn tưởng Thẩm Ngư và họ có quan hệ rất tốt với Trần Nhất, chứ chỉ biết trước đây anh ta làm gì ở Yến Cảnh. Chứ không biết, hình như gần đây mới về nên cùng nhau đi câu. 2 lần đi câu cảm giác cũng không tệ, cảm thấy là một người đáng để kết giao. Nghe nói đến công ty game thịnh hành chưa? Trước đây anh ta là tổng giám đốc của công ty này đấy. Trước đây nghe bạn nói anh ta đột nhiên từ chức. Không ngờ lại là về quê trồng rau, thật là khó tin. Về quê khởi nghiệp thôi. Đừng thấy bây giờ anh ta trồng rau, cho anh ta chút thời gian chắc đã kém hơn làm cái chức tổng giám đốc công ty gì đó đâu. Tin tưởng anh ta đến vậy à? Cậu ăn rau anh ta trồng rồi sẽ biết thôi. Khách sạn nhà anh ta chính là nhờ rau của nhà Trần Nhất, mà trong lĩnh vực ẩm thực cao cấp ở công an thị đã dần có hương vị độc đáo vượt trội, ngày nào cũng chật kín, đặt chỗ rất khó. Quá khoa trương rồi. Tuy rằng khách sạn Việt Lai là khách sạn 5 sao duy nhất ở công an thị, nhưng không phải chỉ có một mình họ kinh doanh ẩm thực cao cấp. Đừng nhìn tớ, lần trước họ đến câu cá tớ còn chưa vào hố, trưa nay cậu ăn rồi sẽ biết. Nhưng tớ rất mong chờ, nhưng tớ muốn câu một con cá hồng đào lên để nếm thử hơn. Ôi chả nhắc đến câu cá. Thẩm Ngư đột nhiên nghĩ ra điều gì đó, lập tức kinh hô một tiếng. Sao vậy mơ mộng? Trần Nhất đòi run à? Cậu đòi gì người ta chứ? Cái thùng câu của tớ cho người ta mượn còn chưa trả, tớ đòi lại đấy run mấy người câu cá bằng run à? Đùa cá ở Thanh Long Đàm này, bất kể cá lớn hay cá nhỏ đều không ăn mồi. Hình như chúng nó chỉ ăn run nhà anh ta lần trước, suýt thì tay. Nếu không phải dùng run chắc là về tay không rồi. Thật hay giả vậy, chết tiệt. Hôm nay tớ đặc biệt mang mùi hai liệu của nhà anh ta. Còn có nội tình này nữa. Cái video cắt ghép đúng là... Có khi là do kỹ thuật câu của mấy người không tốt. Tớ mong chờ lát nữa cậu thể hiện kỹ thuật câu siêu đẳng của cậu đấy. Nhất định đừng dùng run của Trần Nhất đấy. Thật sự không về tìm Trần Nhất lấy run là lấy kiểu gì. Người ta đi từ sớm rồi, cứ dùng một câu trước đi. Anh ta mang rau về rồi tự nhiên sẽ mang đến thôi. Mấy người khoa trương quá rồi đấy. Lần trước tớ thấy anh ta dùng một câu được 2 con ấy. Chính là 2 con mà uống ibuprofen cũng không hết đau ấy. Thẩm Du và Vương Hạo Lâm nghe xong họ nhìn nhau, vẻ mặt như thể vừa thấy ma, rồi trầm ngâm suy nghĩ. Thích vậy vừa nói vậy họ mới thực sự nhớ ra. Vấn đề có lẽ không nằm ở mồi câu run, mà nằm ở chính người tên Trần Nhất. Nếu không thì không thể giải thích được. Trần Nhất dùng mồi câu thì câu được cá, còn họ thì không, nhưng dùng run của Trần Nhất thì lại câu được cá. Điều này giải thích thế nào? Cá trong đầm Thanh Long đều nể mặt anh ta. Chuyện này có chút kỳ lạ. Mà Trần Nhất sau khi trở về đã đào một ít run, thêm một chút nước mưa, sau đó mới cầm cần câu đi đến đầm Thanh Long thế nào? Cái thẻ bài mua 500 chạm vào tay tôi rồi viết lên, vẽ thành một vệt sáng xanh bắn thẳng vào giữa lông mày. Nhận được truyền thừa nhà nông vô thượng. Từ đây bước lên con đường tu luyện bằng cách trồng trọt. Thế nào? Tất cả mọi người đều không câu được gì, ngay cả Hồ Hải tự cho mình là cao thủ cũng không cản câu. Cuối cùng anh cũng đến rồi chung đâu. Thẩm Du và người kia cũng không khách sáo, lập tức đổi sang mồi trùng. Trần Nhất cũng tùy tiện tìm một chỗ rồi thả câu. Thả mồi chưa bao lâu đã có cá rồi. Một con cá chấm cỏ gần 10 cân bị anh ta kéo lên.
Vãi đỉnh thật. Anh ta từng học câu cá chuyên nghiệp à? Tôi còn làm không được như vậy me mờ. Hồ Hải không khỏi nhìn lại cái cần câu đắt cả vạn tệ của mình. Mà cá Triệu há miệng rồi kìa anh Trần. Đúng là phải nhờ anh thôi. Xem ra cá ở Thanh Long Đàm này chịu há miệng. Điều kiện tiên quyết là anh phải câu được cá. Thẩm Du và Vương Hạo Lâm kẻ tung người hưởng nói chuyện. Sau đó cả hai người lần lượt câu được cá. Hình như đều là cá lớn. Thẩm Du câu được cá sau nhưng bị đứt dây. Mấy bạn câu ké cười trên nỗi đau của người khác. Anh tao à. Vương Hạo Lâm thì gãy cần. Mấy dân câu khác nhìn càng hả hê hơn. Cần câu của mình bị gãy khi đang câu cá. Đó là một nỗi đau khó tả. Nhưng nhìn cần câu của người khác bị gãy thì lại có một niềm vui khó tả. Con cá này chắc chắn to hơn tưởng tượng. Cân của tôi lần trước còn kéo được con quái vật 100 cân cơ mà. Cân không có vấn đề. Vậy thì là do kỹ thuật của ông có vấn đề. Đau đến mức uống âm mưu dâu phân cũng không. Mấy ông câu cá khác nghe vậy lập tức cười phá lên ha ha. Đau đến mức kéo được cá lớn cũng không hết đau vải vãi. Lại có cá rồi. Chẳng lẽ cá ở Thanh Long Đàm này thật sự chỉ ăn mỗi giun của anh ta thôi à? Vậy thì hơi kỳ lạ đấy. Veo veo vèo liên chẩm má ơi sao mà to thế? Chấm cỏ tự nhiên à? Con này chắc phải hơn 100 cân rồi. Chấm cỏ mà cũng hơn 100 cân á. Bình thường con chấm cỏ 10 cân đã là hiếm lắm rồi. Cái này là phá kỷ 6 rồi. Con chấm cỏ này chắc chắn hơn 80 cân. Mấy ông câu cá phấn khích lần lượt bỏ cần câu xuống lấy điện thoại ra. Bắt đầu quay video. Lùa điều khiển cá. Hơn 1 tiếng mới miễn cưỡng lùa cho con cá lật ngửa được. Để tôi Thẩm Du cầm vật xung phong. Thẩm Du, nếu cậu mà làm hỏng việc, anh Trần có lẽ sẽ không nói gì đâu. Nhưng bọn tôi chắc chắn sẽ ném cậu xuống ao đấy. Cân cá cũng tốn bao nhiêu sức. 105 cân chả con chấm cỏ to đúng hơn 100 cân. Trần Nhất ông cá chụp ảnh. Anh Trần anh khỏe thật đấy. Chụp ảnh xong lại thả con chấm cỏ đó về. Trần Nhất sau đó lại câu được 2 con cá chết nặng vài cân. Sau đó cầm 2 con cá rồi về. Còn những người khác thì Thạch không câu được gì. Từ đầu đến cuối cùng không chịu được nữa. Bắt đầu dùng trộn trùng ngâm nước mưa của Trần Nhất. Mẹ mang mấy con cá về này. Con xem làm thế nào đưa cho Tiểu Trần là được. Chặt cá thì dì còn giỏi hơn mẹ con đấy. Dì Tư Tiểu Trần nghe mẹ con bảo, lần trước mấy người đến câu cá trả nhiều tiền cơm lắm. Dì Tư đều là bạn bè cả. Lần trước họ khách sáo lén bỏ tiền lên bàn. Lần này nhất định không thể nhận đâu. Cá ở Thanh Long Đàm đâu có dễ câu. Vậy mà có bao nhiêu người chuyên chạy đến đó để câu. Thật không hiểu nổi người thành phố nghĩ gì. Thả câu ở sông Thanh Khê còn hơn. Chẳng phải có câu gì mà dân thành phố thật biết chơi à. Nếu chúng ta mà hiểu được người giàu nghĩ gì thì chúng ta cũng thành người giàu rồi. Buổi trưa, Trần Nhất và bố mẹ mang cơm lên cho đám dân cầu. Đám dân câu lập tức kẻ tung người hừng nói chuyện. Cái vẻ hưng phấn đó thì khỏi phải nói là vui cỡ nào. Rõ ràng là ai cũng có thu hoạch. Đừng giành vãi hai người làm quá vậy. Chỉ là rau thôi mà, cứ như mấy trăm năm chưa được ăn ấy, để lại cho tôi chút đi ngon quá tuyệt vời. Tôi hiểu vì sao khách sạn nhà cậu lại một mình một ngựa rồi. Tôi chưa từng ăn rau nào ngon như vậy. Tôi hiểu vì sao mọi người không ăn thịt mà lại tranh nhau rau rồi. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại thì cũng ngon mà. Bác cải nấu ăn còn ngon cả đầu bếp ở khách sạn nhà cậu. Đám dân câu bị rau diếp cá và cải thìa chinh phục. Trước mắt đã tranh nhau hết sạch. Ăn nhiều nhất là, đương nhiên là Thẩm Du và Vương Hạo Lâm. Tiên hạ thủ vi công à. Nhưng mà ăn hai loại rau này xong thì các món khác cũng ngon hơn hẳn. Hôm nay đám dân câu đó cũng coi như đã phê thỏa mãn rồi. Anh làm gì đấy? Lúc Thẩm Du và mọi người rời đi không đưa tiền nữa, mà lại mang xuống không ít quả cát từ trên xe. Trong đó còn có cả một thùng mao đài. Đến nhà bạn ăn cơm thì không trả tiền. Nhưng đến nhà bạn thì phải mang quà chứ. Sáng sớm trong đầu chỉ nghĩ đến câu cá. Quên mất chuyện này. Cậu không để bụng chứ? Để bụng à, có gì đâu mà phải để bụng. Mấy ông dân câu khi đã máu câu rồi thì đừng nói là quên mang quà. Đến vợ còn có thể quên ấy chứ. Không để bụng là được. Vương Hạo Lâm ông thùng mao đài đặt xuống rồi đi. Chan Hy cười trừ không từ chối nữa. Lần sau đến thì đừng mang quà nữa. Cậu không muốn bọn tớ đến nữa à, đừng hòng. Câu cá bao nhiêu năm nay chỉ có câu ở Thanh Long Đàm là phê nhất. Thẩm Du cười không đáp lời. Tiền thì có thể không đưa, nhưng cái đó thì cậu không thể không cho. Nhìn đoàn xe của mọi người rời đi, Trần Nhất sau đó đi về phía sau núi. Mấy người bạn của con về rồi à? Lúc về để lại cả đống đồ người ta để lại thì cứ nhận đi. Ngân không được đâu, nếu không nhận, lần sau chắc họ ngại không dám đến nữa đấy. Cái thẻ bài mua về với giá 500 dính vào tay tôi, rồi biến mất vẽ thành một đạo lục quang học xuất từ mi tâm. Nhận được truyền thừa nông già vô thượng, từ đó bước lên con đường tu luyện trồng trọt. Ngày hôm sau Trần Nhất mang dao về. Tiểu Trần con về rồi, họ nói là Thục Hương các gì đó. Muốn mua rau nhà mình. Chào anh, một cô gái trong số đó cười và đưa tay bắt Trần Nhất. Chào anh, tôi là Dương Nhụy, tổng giám đốc Thục Hương các. Tổng giám đốc Dương đến vì rau nhà tôi à? Nhưng rau nhà tôi, ngay cả khách sạn Duyệt Lai còn không đủ cung cấp. Chắc hẳn các anh chưa ký thỏa thuận cung cấp độc quyền với khách sạn Duyệt Lai nhỉ? Dương Nhụy đích thân đến vậy, thì đương nhiên sẽ không chỉ vì một câu nói của Trần Nhất mà từ bỏ. Cũng không hẳn những phải ưu tiên cung cấp cho họ. Nói cách khác, họ ăn không hết,
thì tôi mới có thể bán cho bên khác. Thục Hương Các chúng tôi có thể tăng giá. Thục Hương Các không giống như khách sạn Duyệt Lai, họ chỉ làm về ăn uống, hơn nữa còn đi theo con đường cao cấp. Kết quả lại bị khách sạn Duyệt Lai cướp mất không ít khách hàng. Khách sạn Duyệt Lai trước đây vốn chỉ tập trung vào dịch vụ lưu trú, các dịch vụ ăn uống như hội nghị chiếm tỷ trọng không lớn, hơn nữa cũng không có tính cạnh tranh. Tăng giá cô có biết, khách sạn Duyệt Lai mua rau nhà tôi với giá bao nhiêu? Không gấp 5 lần giá thị trường Mima. Anh Trần cứ ra giá đi. Thục Hương Các chúng tôi không tiếc tiền trong nguyên liệu. Thôi bỏ đi, trước đây Thẩm Du có nhắc đến chuyện này với tôi còn đùa với anh ấy rằng nếu có ai trả gấp mấy chục, thậm chí cả trăm lần thì tôi sẽ nói xin lỗi với nhà anh ấy. Thôi bỏ chuyện ra giá đi, tôi sợ tổng giám đốc Dương thực sự trả giá. Tôi không nhịn được mà phá hợp đồng. Ai trả giá cao thì được thôi, không nhịn được mà phá hợp đồng. Chuyện tốt mà, người không có chữ tín thì không có lợi. Tổng giám đốc Dương thành ý như vậy nhưng xin lỗi. Nhưng nếu có dư, tổng giám đốc Dương muốn thì cũng không cần tăng giá. Khách sạn Duyệt Lai giá bao nhiêu thì cô giá bấy nhiêu, sao có thể có dư được? Giá gấp 10 lần giá thị trường thì sao? Cũng không cần độc quyền, chỉ cần một ít phần thôi. Mấy hôm trước tôi lại thuê thêm 20 mấy mẫu đất, đợi đợt rau đó chín thì Duyệt Lai khách sạn chưa chắc đã dùng hết. Dù sao thì chu kỳ rau củ cũng có hạn, tôi cũng không thể cứ ở mãi ngoài đồng, được hái súng cắt chưa cũng không dễ. Ngoài ra, tôi vào khách sạn Duyệt Lai chỉ ký hợp đồng 1 năm, vì tôi tự tin rằng chất lượng rau năm sau sẽ tốt hơn. Phải chọn lại nhà cung cấp. Dương Nhị không phải là người dễ dàng từ bỏ, chỉ là Trần Nhất vẫn luôn không chịu nhượng bộ. Cô ấy tăng giá lên gấp 20 lần giá thị trường cũng vô. Cuối cùng đánh bắt Lực thở dài. Tăng thêm nữa, Trần Nhất em rằng cũng sẽ không đồng ý, cuối cùng còn có thể tự hại mình. Anh Trần kiên trì như vậy khiến người khác phải nể phục. Sau này những người muốn làm ăn với anh chắc chắn sẽ nườm nượp kéo đến. Nhưng tôi đã đến tận đây, anh không thể để tôi về tay không chứ? Không bán cho Thục Hương Các tôi, vậy thì cho tôi một ít rau diếp cá cải trắng về ăn, có được không? Vậy thì không vấn đề gì, cô mang đi kiểm nghiệm ở cơ quan nào cũng không sao. Dương Nhị cười nhưng trên mặt lộ ra vài phần xấu hổ. Nhận rau xong liền về. Tiểu Trần họ thực sự sẵn sàng mua rau nhà mình với giá mấy chục tệ một cân. Lý Tú Vinh có chút bận rộn. Rau diếp cá cải trắng 4-50 tệ một cân. Thế này còn đắt hơn cả thịt bò. Sang năm có lẽ có thể bán được với giá đó, nhưng bây giờ không cần thiết. Thực sự bán cho họ với giá cao như vậy chưa chắc đã là chuyện tốt. Lý Tú Vinh gật đầu như hiểu như không. Buổi tối, Hứa Giang Minh và Hứa Thừa Dương từ sau núi trở về. Bố ơi, gần đây còn đất nào cho thuê không bố? Con còn muốn thuê nữa à? Chẳng phải chúng ta đã trồng hơn 30 mẫu đất rồi sao? Bây giờ mỗi ngày đã được mấy nghìn tệ rồi. Đợi đến khi rau củ kia bắt đầu chín, mỗi ngày có thể kiếm được mấy vạn tệ. Mấu chốt là mấy người nhà họ làm không xuể. Ngay cả ông cụ cũng phải xuống đồng làm việc rồi. Thêm nữa thì họ có chút không lo được. Sáng nay có người đến mua rau, trả giá gấp 20 lần giá thị trường. Nhưng Tiểu Trần đã từ chối. Nói là chỉ khi nhà hàng Việt Lai không dùng hết thì mới bán cho họ. Chuyện này có thật, giá gấp 20 lần thị trường. Một vậy con rau chẳng phải là mấy chục sao? Ôi trời ạ! Rau củ khi nào mà đắt giá đến vậy? Rau Tiểu Trần chờ mới có giá trị. Việc này mai tôi sẽ đi hỏi xem sao. Chúng ta em là làm không xuể mất. Không biết phải thuê ai đây mỗi tháng trả 1-2 nghìn. Trong thôn đầy người muốn làm. Cũng đúng, lúc Trần Nhất chuẩn bị mở rộng quy mô trên mảnh đất ta thuê. Việc nhà hàng Thục Hương Các trả giá gấp 20 lần nhưng bị từ chối. Đến tai Đinh Văn Nguyên, đương nhiên cũng đến tai Thẩm Kiến Quân. Tổng giám đốc Dương Kiện của Thục Hương Các đích thân tìm Trần Nhất trả giá gấp 20 lần nhưng vẫn bị từ chối. Sau đó truyền tin cho lão Đinh Anh. Trần Nhất quả nhiên không tầm thường, trước đây anh ta còn đùa với tôi là có người trả giá mấy chục cả trăm lần gì đó, rồi phải xin lỗi chúng ta ấy chứ. Trả giá gấp 20 lần đấy vậy mà anh ta nhịn được thật. Rau diếp cải trắng bán được giá thịt bò. Châu bò thật quá giỏi, cậu thanh niên này của thật lợi hại. Tầm nhìn cũng rất xa. Tầm nhìn xa. Cũng phải Thục Hương Các, đang ép Việt Lai hao theo vào thế khó đấy bố ạ. Giờ định làm gì? Tiếp tục trả giá gấp 5 lần trước mắt chống đỡ hết. Năm nay đã vậy năm sau bố nghe lão Đình nói. Trần Nhất nói năm sau kỹ thuật sẽ hoàn thiện hơn, chất lượng rau sẽ tốt hơn. Chúng ta cũng phải có tầm nhìn xa hơn sao? Rau khác trên ruộng của cậu ta cũng sắp thu hoạch rồi mê mâu. Vậy phải làm sao tăng giá tiền nào của nấy thôi. Món ăn của khách sạn bây giờ tăng giá em là không hợp lý, nhưng các loại rau khác định giá cao hơn thì chắc không vấn đề gì. Tăng giá là chắc chắn rồi, tăng cụ thể bao nhiêu, lão Đình sẽ đi tìm Trần Nhất để bàn. Nếu không có gì bất ngờ, Trần Nhất sẽ tăng diện tích trồng trọt. Chúng ta phải xem xét làm thế nào để vận chuyển rau đến Yến Kinh và các nơi khác. Đến Yến Kinh thì chắc chắn có nhiều người giáo hơn. Bất kể Trần Nhất bán giá nào họ đều có cách để kiếm lại. Hơn nữa còn kiếm được nhiều hơn. Còn việc để Trần Nhất vận chuyển em là khó đấy. Thẩm Kiến còn xuất thân là đầu bếp. Nhưng Việt Lai Hoshi theo loại thiên về mạng lưu trú, đó cũng là bất đắc dĩ thôi. Cũng là một khúc mắc trong lòng ông ấy. Do có thể làm nên chuyện trong lĩnh vực ăn uống, ông ấy sao có thể bỏ qua. Năm nay nếu anh mà có được một lá rau, thì coi như thằng Kiến Quân này không biết làm ăn. Anh Trần vào văn phòng ngồi nói chuyện nhé. Được thôi, tôi mang mấy cân hẹ tới. Tổng Đinh có thể tìm người nếm thử. Mê mong tôi khuyên nên bán lại. Rau này vào buổi tối, mê mong bán vào buổi tối. Đinh Văn Viễn nghi ngờ nhưng không nói gì và cũng không để tâm. Lát nữa bảo lão Viên xào một đĩa rồi thử món ăn. Có món mới rồi, lần trước tớ không thấy cậu trồng hẹ mà. Ở dưới gốc cây đào Tổng Đinh lúc đó không đi. Tố Nhi nghe nói Tổng giám đốc Dương của Thục Hương Các đích thân tìm cậu đưa ra mức giá gấp 20 lần, cậu đều từ chối.
Tổng Đinh biết rồi, rõ ràng là anh ta không nói. Người nhà anh ta chắc chắn cũng không nói. Vậy thì ai nói ra ngoài là rõ như ban ngày rồi. Trong giới ẩm thực công an thực ra cũng chẳng có bí mật gì. Chuyện này sớm muộn gì cũng sẽ biết. Nhưng Tổng Dương muốn chúng ta biết, nên mới biết nhanh hơn một chút. Là Dương Nghị nói cho họ biết. Trần Nhất suy ngẫm rồi bật cười. Tổng Đinh yên tâm, tôi vẫn câu nói đó. Chỉ cần các anh ăn được thì ưu tiên cho các anh. Giá cả đương nhiên theo hợp đồng. Chúng ta cũng không thể để anh em cậu chịu thiệt. Ông chủ nói Thục Hương Cát có thể trả gấp 20 lần. Nếu nói vậy thì Việt Lai Hoshi theo chúng ta cũng có thể trả lời. Lời đó có tính không? Vẫn cứ theo giá cũ đi. Như vậy thì việc làm ăn mới lâu dài được. Đó chính là đôi bên cùng có lợi. Cuối cùng vẫn là tăng giá. Giá gấp 10 lần tăng gấp đôi giá. Ai nấy đều vui vẻ. Nhờ có rau củ của Lạc Viên mà việc kinh doanh ăn uống của Việt Lai House vốn không ra gì, mà giờ đây lại ngày ngày chật kín khách. Hơn nữa phần lớn đều là vì rau củ đó mà đến. Hẹ đúng là thử tốt. Nguyên Thành nhìn Hẹ rồi cười nói. Nụ cười đó rất đảm đang. Rất nhanh một đĩa trứng chiên Hẹ đã làm xong, thơm quá. Ôi chao, ngon quá, đúng là ngon, không hổ là Hẹ cực phẩm. Một lúc sau, đĩa rau đó đã bị Đinh Văn Viễn và Nguyên Thành ăn hết. Không sao, ra ngoài xào thêm một đĩa nữa đi. Thành rất hùa theo nói. Rồi lại xào thêm một đĩa lớn hơn. Ngon vậy, cậu còn không mau gọi điện bảo người ta mang tới đi. Đúng rồi, loại Hẹ này một ngày có thể cung cấp bao nhiêu? Bao nhiêu? Cái này phải nói chuyện với Trần Nhất mới biết được. Giao hẹn thì không vấn đề. Mỗi ngày có thể giao bao nhiêu? Cái này phải về xe mới biết được. Không được gián đoạn đấy nhé. 10 mấy mẫu hẹn mỗi ngày giao bao nhiêu? Cái này cần phải xem xét chu kỳ sinh trưởng. Ông thử rau rồi ăn ngon không cũng tạm ổn. Không nhiều không nhiều. 2 đĩa lớn 2 người ăn. Mỗi người một đĩa thôi mà. Vậy thì tốt rồi. Đinh Văn Viễn cúp điện thoại. Bỗng nhiên cảm thấy hơi nóng. Anh ta nhìn Nguyên Thành mây mơ. Tên kia dường như cũng chẳng khá hơn anh ta là bao. Rõ ràng cũng phát hiện ra điều không ổn. Mẹ kiếp, đây là rau hay là thuốc vậy? Tôi đã như hiểu. Vì sao Trần Nhất lại khuyên nên bán loại rau này vào buổi tối? Rồi lão Viên cậu cứ làm đi, tôi đi trước đây. Đinh Văn Nguyên sai người rời khỏi bếp, rồi vội vã rời đi. Không về văn phòng mà đi thẳng về nhà. Mẹ kiếp, đừng động vào mấy cây hẹ đó, tôi đi tắm cái đã. Tên này còn về nhà được, anh ta thì không về được đâu. Những người khác trong bếp nhìn nhau. Mạnh đến vậy sao? Chắc là không giả được đâu. Nếu thật sự lợi hại như vậy, chẳng phải đám công tử bột kia sẽ phát cuồng lên sao? Hi hi, không tốt sao? Tháng này tiền thưởng chắc là phá kỷ lục rồi. Đinh Văn Viễn vội vã trở về nhà. Vợ anh ta vẫn còn đang ngủ nướng. Vợ chồng già trẻ tái hôn. Đinh Văn Viễn khó tránh khỏi cảm thấy bất lực. Da thép không còn người hiểu thì sẽ hiểu. Lần này nông nô vùng lên hát ca. Nếu tôi nói đã ăn một đĩa trứng trên Hẹ, em có tin không? Đinh Văn Viễn thấy ánh mắt vợ nhìn mình, lập tức giờ khóc giờ cười, mạnh quá, may mà nhà gần. Thật sự khoa trương vậy sao? Anh chắc là đã ăn Hẹ chứ không phải ăn gì khác. Khi nào thì em thấy tôi ăn thử đó. Thôi bỏ đi, sau này anh mua chút mang về em sẽ biết. Anh còn phải đến khách sạn. Đinh Văn Viễn vừa nói vừa đứng dậy, nhưng đột nhiên không còn cảm giác mệt mỏi như trước đây. Lưng không mỏi, chân không đau. Cái này còn mạnh hơn uống thuốc nữa. Người ta chưa từng uống thuốc. Nghe người khác nói vậy, Trần Nhất đến vườn đào sau núi nhìn đám Hẹ, liền lấy điện thoại gọi cho Đinh Văn Nguyên. Đinh tổng, mỗi ngày khách sạn của anh tiêu thụ được bao nhiêu? Bên tôi trồng hơi nhiều, hơn nữa đều đã chín rồi, ước tính không để được lâu ngoài đồng. Sao có thể, anh có bao nhiêu chúng tôi lấy bấy nhiêu. Mùi vị Hẹ đó thật khó quên cuối về vũ trụ. Công hiệu của Hẹ đó càng làm người ta nhớ mãi không quên. Hơn 10 mẫu, mỗi mẫu sản lượng 5.000 cân, chắc là có. Đối đầu đã hơn 70.000 cân, anh chắc chắn khách sạn của anh tiêu thụ hết được chứ? Dù có để lâu hơn ngoài đầu một thời gian, một ngày ít nhất 2-3.000 cân, thậm chí còn hơn nữa. Anh đợi tôi một chút, tôi hỏi ông chủ xem sắp xếp thế nào cho tốt. Trần Nhất cúp điện thoại, liền thấy Đại Hoàng không biết từ lúc nào đã đến. Nó đang ăn Hẹ mây mơ. Công hiệu của Hẹ này có tác dụng với chó không? Chó cái trong thôn có bị làm sao không?